Sát thủ. Thần lực đã mất, một cây làm chẳng nên non. Hôm nay chính là ngày mất mạng của anh. Tôi đã rời khỏi thần điện. Các người muốn tìm đạo trường sinh, hút linh hồn vạn người, tôi cũng chẳng muốn quản. Nhưng các người lại dồn người vào đường cùng. Như vậy có phải quá đáng lắm không? Trước kia anh bắt nạt chúng tôi như vậy, hôm nay sao có thể để anh đi? Nhổ cỏ không tận gốc. Anh không mất mạng, chúng tôi sẽ không thể ngủ yên. Định để bọn họ đi thế sao? Thương tới. Tà thần, anh còn chờ gì nữa? Long Vương Chỉnh Long cuối cùng vẫn không thoát khỏi thất tình lục dục. Giờ đây anh chỉ có một mình, lấy gì mà đấu với tôi? Vị trí Long Thần tôi đã trả lại, vị trí Long Vương tôi cũng chẳng thèm ngó ngàng. Các người lại bức ép tôi đến đường cùng, thật sự là khinh người quá đáng. Còn không mau cùng tôi xông lên. Cái gọi là trường sinh lại là hại đến người vô tội, bức hại người khác. Từ nay về sau, phàm kẻ nào theo đuổi đạo này, tôi dù sao cũng phải chu di. Huệ Huệ, Hiểu Đình. Huệ Huệ ơi. Huệ Huệ. Hiểu Đình. Hiểu Đình ơi. Hiểu Đình. Còn muốn chạy? Nợ chị Lan nhiều tiền như vậy, cô chạy thoát được sao? Mau quay lại cho tôi. Nếu đắc tội với chị Lan, tất cả chúng ta đều bị cô liên lụy. Tha cho tôi đi. Tôi không nói là không trả tiền, tôi chỉ cần một chút thời gian. Lúc trước đã thỏa thuận, hôm nay trả tiền. Nếu không có tiền thì lấy thân trả nợ đi. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Muốn chạy hả? Nhìn cái gì? Một tên đầu bếp quèn mà dám xen vào chuyện bao đồng, tôi xử cả ông luôn. Đi mau. Nếu con gái tôi còn sống, làm sao có thể để nó chịu khổ thế này? Ngọc bội này là của Hiểu Đình. Nhìn cái gì? Tôi đang nói ông đấy. Đến đây làm gì hả? Người đầy dầu mỡ. Có biết đây là nơi nào không? Cậu thanh niên, cậu có thấy một đứa con gái bị một đám người lôi vào đây không? Con gái gì cơ? Ở đây con gái ra vào nhiều không đếm xuể. Cho dù có thì hễ đã vào đến đây, cơ bản là một đi không trở lại. Một đi không trở lại. Ý cậu là sao? Còn sao nữa? Ông mở to cái mắt chó của ông ra mà nhìn cho kỹ đi. Biết đây là chỗ nào không? Nếu chúng vận may, cái bụng lại biết điều một chút, thì về cơ bản kiếm được 100 đến 1 vạn tệ cũng chẳng thành vấn đề. Nhưng nếu không chịu nghe lời thì hậu quả. Không nghe lời thì sẽ thế nào? Ông muốn làm gì? Tôi cảnh cáo ông đấy. Đây là địa bàn của chị Lan, tốt nhất là ông. Đội trưởng, không xong rồi, người đâu, mau tới đây, có kẻ phá đám. Mau tới đây, đội trưởng.
Chị Lan, tôi đã bảo là các người có hàng giấu đi mà. Đó là điều tất nhiên rồi. Từ tổng, vận may của anh lần này tốt thật đấy. Ý cô là sao? Hộp mù này còn chưa tháo phong ấn đâu. Cái cảm giác đó đảm bảo anh sẽ lưu luyến quên lối về. Được lắm. Xem ra tối nay tôi phải bồi bổ một bữa ra trò rồi. Vậy trước hết phải khuấy động không khí đã. Ngoan ngoãn nghe lời đi. Bằng không, tôi có cả trăm cách khiến cô sống không bằng mất. Đừng mà. Đừng. Càng kêu đừng, tôi lại càng thích. Mau kêu lớn lên cho tôi. Cô càng kêu lớn, tôi lại càng hưng phấn. Chị Lan, tôi cầu xin cô tha cho tôi đi. Số tiền đó của cô, cho dù tôi có phải bỏ mạng, tôi cũng sẽ trả đủ cho cô. Cô đừng có tưởng rằng tôi cho cô vay số tiền đó là để giúp cô nhé. Đừng nằm mơ nữa. Tất cả đều là kế hoạch của cô. Cô cũng đừng trách tôi tàn nhẫn. Muốn trách thì hãy trách chính cô quá ngu ngốc. Cô làm như vậy, cô còn lương tâm không hả? Lương tâm? Đáng giá mấy tể. Tôi ngàn dặm xa xôi đến đất nước các người, chính là để giải cứu những đứa con gái nghèo khổ như các người đấy. Ngoan ngoãn nghe lời đi. Cô dám trừng mắt với tôi, cô là cái thá gì? Ngoan ngoãn nghe lời đi. Nể tình đều là phụ nữ với nhau. Tôi sẽ không bạc đãi cô đâu. Nếu cái bụng của cô biết điều, tiền thuốc men cho người cha bị bệnh lao của cô chỉ có tăng chứ không thiếu đâu. Đừng đụng vào cha tôi. Chị Lan, còn có thêm phí vất vả nữa. Từ tổng thật hào phóng quá đi. Nhìn vào số tiền này, con nhãi đáng ghét kia cũng phải biết điều một chút. Không nói đến việc phục vụ anh cho tốt, thì ít nhất cũng phải sinh cho anh một đứa con kháu khỉnh chứ. Thế này vẫn chưa đủ đâu. Với bộ dạng của nó, muốn sinh cũng phải sinh 3 đứa. Tôi có thừa tiền, còn sợ không nuôi nổi sao? Chị Lan, tôi cầu xin cô. Chẳng phải cô chỉ muốn tiền sao? Cô thả tôi ra đi. Cần bao nhiêu tiền tôi cũng đưa cho cô. Giấy tờ cô cũng đã ký rồi. Tiền của Từ tổng tôi cũng đã nhận. Giờ cô muốn chạy sao? Còn lâu nhé. Con nhóc này cũng bướng thật. Nhưng mà tôi thích. Tôi nói cho cô biết, tốt nhất là ngoan ngoãn nghe lời. Lúc cô ký tên điểm chỉ, địa chỉ chi tiết nhà cô đã viết rõ mồn một rồi. Nếu cô không nghe lời, tôi sẽ bắt người cha đáng ghét của cô chôn cùng với cô đấy. Tôi cầu xin cô, đừng đụng vào cha tôi. Từ tổng, chuyện tốt thường gian nan. Con nhóc này còn non lắm, anh đừng có mà chơi hỏng nó trong một lần đấy. Nói nhảm nhiều quá, cút ngay cho tôi. Đồ khốn. Đừng mà. Cô bé, không sao chứ? Đừng mà. Yên tâm, có chú ở đây, không ai có thể làm hại con. Kẻ nào đây? Dám đến đây làm loạn sao? Đây là ngọc bội của con. Cứ từ từ thưởng thức đi. Chú là chủ quán ăn bình dân sao? Chẳng phải chỉ là một tên đầu bếp thôi sao? Không lo giữ lấy nồi chảo của ông.
mà dám đến đây làm loạn. Đầu bếp, để tôi cho cậu mở mang tầm mắt sự lợi hại của một đầu bếp. Bảo vệ, còn ngẩn người ra đó làm gì? Mau lên cho tôi. An ninh kém thế này, tôi thuê các người đến để làm gì chứ? The film was translated and narrated by M Media. Từ tổng, xin lỗi anh. Đồ vô dụng, đánh không lại. Không biết gọi người sao? Não để đâu thế không biết. Ông dám đánh tôi? Đuôi mù rồi sao? Không thấy tôi bị đánh sao? Mau đánh trả lại cho tôi, không thì các người đừng hòng làm việc nữa. Đừng lại đây. Giờ biết sợ rồi sao? Khí thế lúc nãy đâu mất rồi. Đừng tưởng ông biết chút võ mèo cào là giỏi lắm đấy. Ông cứ đợi đấy cho tôi. Đi thôi cô bé, đến chỗ an toàn trước đã. Đứng lại. Đây là địa bàn của báo gia. Phá chỗ rồi mà muốn rời đi an toàn sao? Nằm mơ giữa ban ngày, câu lạc bộ này là sản nghiệp của báo gia. Dám phá công việc làm ăn của anh ấy, chờ ngày vào bãi tha ma đi. Báo gia, nếu biết điều, mau quỳ xuống dập đầu cầu xin đi. Rồi hét lớn 3 tiếng, ông nội ơi, con sai rồi. Sau đó để cô ta lại. Chỗ báo gia, tôi sẽ nói đỡ cho ông vài câu, tha cho ông lần này. Còn về con nhóc đáng ghét này, ông yên tâm, tôi sẽ trân trọng nó gấp bội, đảm bảo sẽ khiến nó vui vẻ. Là một người đàn ông mà đến phần dưới của mình cũng không quản nổi, thì còn giữ lại làm gì? Báo gia phải không? Bảo hắn muốn gây chuyện thì đến quán ăn Long Hải, tôi chờ hắn ở đó. The film was translated and narrated by M Media. Con cảm ơn chú vì chuyện hôm nay, nhưng con phải về thôi. Cha con mắc bệnh lao, để ông ấy ở nhà một mình không an toàn. Hơn nữa, chúng ta vừa mới đắc tội với đám người kia. Cha của con sao? Cô gái này có cha sao? Lẽ nào tôi thực sự nhận nhầm người rồi? Nhưng miếng ngọc bội này, cha đã vất vả nuôi con khôn lớn, con không thể trơ mắt nhìn ông ấy nằm trên giường chờ mất mạng được. Vì thế, con nhất định phải về. Vậy miếng ngọc bội này con không thể đưa cho chú được. Nhưng chú yên tâm, chỉ cần con kiếm được tiền, con sẽ trả gấp đôi cho chú. Không sao. Hay là để chú đưa con về? Không cần đâu, con tự lo được. Tối nay cảm ơn chú nhé. The film was translated and narrated by M Media. Long Vương đại nhân, xin lỗi nhé, quán đóng cửa rồi, muốn ăn thì mai hãy đến sớm. Thật sự là ông, Long Vương đại nhân, ông không nhớ sao? Ông từng cứu tôi từ chiến trường về, còn để Chu Tước đại nhân đích thân dạy dỗ tôi, trở thành đệ tử đứng đầu của người. Khấu kiến Long Vương đại nhân. 15 năm rồi, tôi sớm đã không còn là Long Vương đại nhân gì nữa rồi. Tôi bây giờ chỉ là một gã đầu bếp biết nấu nướng mà thôi. Đứng dậy đi. Long Vương đại nhân, sư phụ của tôi, bà ấy vẫn luôn nhắc đến ông. Bà ấy thế nào rồi? Kể từ khi ông biến mất, Chu Tước đại nhân và Huyền Vũ đại nhân
vẫn luôn canh giữ trong điện để tìm kiếm tung tích của ông. Họ đành phải để tôi rời khỏi thần điện. Nay tôi cũng coi như không phụ lòng mong đợi, không chỉ nắm giữ kinh tế ngầm và mạng lưới quan hệ của 7 tỉnh, mà còn tìm thấy ông. Thật là tốt quá. Không ngờ ẩn giấu bao năm nay vẫn bị các người tìm thấy. Thôi bỏ đi. Đúng lúc tôi có một việc muốn nhờ các người giúp. Giúp? Sao có thể gọi là giúp chứ? Chỉ cần ông lên tiếng, chúng tôi dù có lên núi đao xuống biển lửa cũng chắc chắn sẽ làm xong việc cho ông. Không nghiêm trọng đến mức đó đâu. Tôi chỉ muốn cô giúp tôi tìm một cô gái. Dung mạo thế nào thì tôi không nói chi tiết nữa. Thủ hạ của cô chắc hẳn đã từng gặp ở cửa câu lạc bộ đó. Anh với cô gái ở câu lạc bộ đó có quen biết nhau không? Con nhóc đó đã ngồi xe của tôi mà còn chưa trả tiền. Anh mau trả tiền cho tôi đi. Chưa trả tiền? Chẳng phải nó đã về nhà rồi sao? Đừng nhắc nữa. Vốn dĩ chỉ có 6-7 cây số đường. Ai ngờ cha nó lại gặp chuyện, bị bắt đến cái Thanh Phong Đình gì đó rồi. Cái gì? Nó đã đến Thanh Phong Đình rồi sao? Có tin tức rồi. Nói đi, thông tin cha mẹ của Trình Hiểu Đình không rõ ràng. Người hiện đang ở cùng cô ấy là cha nuôi của cô ấy. Nghe nói là 15 năm trước nhặt được cô ấy khi đi đánh cá ở ven biển. Bệnh lao phổi cũng là mắc phải vào lúc đó. Cha nuôi, không thể trùng hợp đến thế được. Chẳng lẽ nó chính là con gái của tôi? Thanh Phong Đình, chị Lan đó với cả tên báo gia gì đó, chắc đều ở đó cả. Việc này, đây còn là người sao? Thanh Phong Đình. Chính người đàn bà này đã phá vỡ quy củ. Vâng, đại ca. Không hiểu quy củ thì dạy cho cô ta quy củ. Tiếng lớn như vậy làm cá của tôi sợ chạy hết rồi. Anh tá đằng. Anh tá đằng sao? Thật sự đã lâu lắm rồi mới nghe thấy cách gọi này. Chúng ta nằm vùng ở đây quá lâu rồi. Chỉ cần Long Vương mới lên nhậm chức là chúng ta có thể. Nhiệt độ thế nào? Vị của tách cà phê này hòa cùng hương thơm cơ thể của thiếu nữ, quả nhiên có một dư vị rất riêng. Xem ra anh rất hài lòng với món hàng này nhỉ? Hay là anh dùng trước đi? Báo ra là tôi không nghe lời. Có gì thì cứ nhắm vào tôi là được. Xin anh hãy tha cho cha tôi. Ông ấy không liên quan gì đến chuyện này cả. Nhắm vào cô. Tha cho cha cô. Người nước các người đối với tình cha mẹ đúng là để tâm thật đấy. Người nước chúng tôi. Báo ra, anh gọi là anh tá đằng. Số tiền này tôi nhất định sẽ trả. Tôi cầu xin anh hãy tha cho cha tôi. Tôi có thể làm trâu làm ngựa cho anh. Chỉ có người đàn bà biết nghe lời mới đáng thương. Cô còn thiếu chút nữa. Màu đỏ thật là vui vẻ biết bao. Đúng như câu mặt trời đỏ vừa mọc, ánh sáng tỏa rạng rỡ khắp nơi. Ngụ ý tốt biết bao. Vừa hay để mở mang bờ cõi cho vùng đất Anh Hoa. Dừng tay. Tôi cầu xin anh hãy tha cho cha tôi. Anh muốn thế nào cũng được, do anh quyết định. Già thế này rồi, sống còn có ích gì nữa chứ? Mất mạng đi. Hãy đón chào sự tái sinh đi.
Mùi thịt nướng thật thơm. Thêm chút bột thì là nữa thì tuyệt. Đừng, tôi cầu xin anh. Chỉ cần anh tha cho cha tôi làm gì cũng được. Cô chắc chắn làm gì cũng được chứ? Làm gì cũng được, do anh quyết định. Tôi cầu xin anh. Cầu xin anh. Giờ mới biết cúi đầu sao? Người nước các người thật sự rất không biết thời thế đấy. Không, The cha, film was translated cha tỉnh lại đi. and narrated Con by xin lỗi, M Media. đều tại con cả. Cha tỉnh lại đi. Tiện nhân. Lúc nãy chẳng phải cô giỏi lắm sao? Kêu đi. Kêu cho tôi nghe xem nào. Sao giờ lại câm như hến rồi? Cái mặt đỏ bừng này trông thật hợp với màu của nó đấy. Dám đụng đến cô ấy, tôi lấy mạng chó của cậu. Đến đúng lúc lắm. Chính ông là kẻ đến câu lạc bộ của tôi đập phá phải không? Một tên đầu bếp như ông, chán sống rồi sao? Đầu bếp thì đã sao? Chẳng phải vẫn đánh cho đám thuộc hạ vô dụng của cậu phải bò lê bò càng đó sao? Biết điều thì mau thả người ra, bằng không đừng trách tôi ra tay tàn độc. Khẩu khí lớn thật đấy. Còn dám cản rỡ trước mặt tôi. Xem ra ông thực sự không muốn sống nữa rồi. Anh tá Đằng, kẻ này cũng có chút bản lĩnh. Tuy nhiên, hắn đã tìm đến tận cửa rồi. Chúng ta cũng không thể chậm trễ. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Còn không mau xử lý tên này đi. Đừng làm phiền tôi ăn tối. Nếu làm lỡ việc, tôi sẽ biến tất cả các người thành món thịt người tái đấy. Cũng có chút mánh khóe đấy. Nhưng thế thì đã sao nào? Một cây làm chẳng nên non. Ông đừng quên, đây là địa bàn của Huyền Điểu đại nhân. Cô ấy không chỉ nắm giữ thế lực ngầm ở 7 tỉnh. Hơn nữa, cô ấy còn là hộ pháp thần điện, đồ đệ số 1 của Chu Tước đại nhân. Ông đối đầu với tôi chính là đang khiêu khích cô ấy. Ông biết không, Chu Tước đại nhân trên cả Huyền Điểu đại nhân là người có tầm ảnh hưởng cả Hắc lẫn Bạch đạo. Thế lực ngầm ở 7 tỉnh đều nghe theo lệnh cô ấy. Nếu Huyền Điểu đại nhân đến, nhất định sẽ bắt ông nếm trải cảm giác bị lấy da lấy gân. Được thôi, tôi gọi điện cho cô ấy ngay đây. Đến lúc đó dù ông có quỳ xuống cầu xin tôi gọi ông nội, tôi cũng không thể để lại xác toàn vẹn cho ông đâu. Alo, người cậu tìm là tôi sao? Ông, tôi không quan tâm ông là ai. Ông phải biết người ông muốn cứu đang nằm trong tay tôi. Tôi nói cho ông biết, giờ ông mau quỳ xuống cầu xin đi. Tôi còn có thể tha cho cô ta một mạng, bằng không tôi sẽ lấy mạng cô ta. Chú ơi, đừng lo cho con. Cha con chính là bị bọn chúng hại mất mạng. Con nhờ chú giúp con báo thù. Con muốn bọn chúng phải trả giá bằng máu. Câm miệng, ngoan ngoãn chút, bằng không tôi. Bằng không thì sao? Chẳng phải anh sợ chú sẽ tiêu diệt anh sao? Nếu tôi mất mạng thì anh cũng đừng hòng sống. Cô bé ngốc, yên tâm đi, chú sẽ không để con mất mạng đâu. Hay lắm. Vậy tôi muốn xem thử, The film was translated rốt cuộc là ông nhanh hay tôi and nhanh? narrated by M Media. Một lũ tay sai của tộc Anh Hoa mà cũng dám cản rỡ ở đây sao? Chẳng phải đây là Huyền Điểu đại nhân sao? Ngọn gió nào đã thổi cô đến đây vậy? Nếu tôi không đến, chẳng phải anh sắp lên trời rồi sao? Anh có biết vị đang đứng ở kia là ai không? Dám đụng đến người của ông ấy, anh sợ là không muốn sống nữa rồi.
Chẳng lẽ hắn là bạn của đại nhân sao? Bạn bè, ngay cả tôi, trước mặt ông ấy cũng chỉ có thể cúi đầu xưng thân. Còn về phần anh, sợ là đến việc xách giày cho ông ấy cũng không xứng. Huyền Điều, đừng tưởng rằng cô có được cái danh xưng nữ hoàng thế giới ngầm là có thể không coi tôi ra gì. Tôi nói cho cô biết, tôi gọi cô một tiếng đại nhân, đó là nể mặt mũi của hộ pháp thần điện, Chu Tước đại nhân mà thôi. Cô muốn tìm cái cớ để tìm tôi, làm ơn hãy tìm cái gì đó hợp lý một chút có được không? Lấy một tên đầu bếp quen thì tính là cái thứ gì chứ? Tá Đằng báo, thân phận của anh tôi biết rõ như lòng bàn tay, nhưng tôi khuyên anh nên nghe lời khuyên của tôi. Hoặc là tự kết liễu, hoặc là cái gì? Cô đang đe dọa tôi sao? Sau lưng tôi là Thanh Long đại nhân, anh ấy sắp sửa trở thành Long Vương mới rồi. Đến lúc đó, cho dù là sư phụ Chu Tước của cô thì đứng trước mặt Thanh Long đại nhân cũng chẳng qua chỉ là một con kiến hôi mà thôi. Thanh Long, tôi thấy là sâu xanh thì có, loại rác rưởi như thế mà cũng xứng ngồi lên vị trí Long Vương sao? Ông dám sỉ nhục Thanh Long đại nhân. Ông có biết ngồi lên vị trí Long Vương nghĩa là gì không? Nghĩa là thực lực vượt trội, nghĩa là thiên hạ đệ nhất. Ngoài ra, Thanh Long đại nhân cùng Độc Long tôn giả của thần điện quan hệ vô cùng thân thiết, ngay cả hộ pháp Huyền Vũ đại nhân của thần điện cũng phải nể mặt vài phần. Một tên đầu bếp như ông mà cũng xứng sao? Nói nhảm nhiều quá. Cô dám đánh tôi? Chủ nhân, hay là đem chôn sống hắn đi. Con đứng ngẩn ra đó làm gì? Lên cho tôi. Tá Đằng báo, anh đã đến bước đường cùng rồi, còn giãy giụa trong vô vọng làm gì? Cô bé, giờ an toàn rồi. Cha vẫn còn sống. Cái này, The film was translated con gái, and narrated by M Media. thấy con vẫn an toàn, cha cũng yên tâm rồi. Là cha liên lụy đến con. Cha đừng nói gì nữa. Con đưa cha đến bệnh viện. Chậm một chút. Chậm thôi. Nếu không nói nữa, cha sợ sẽ không kịp mất. Hiểu Đinh, thực ra cha không phải cha ruột của con. Năm đó, cha đi đánh cá ở ven biển rồi nhặt được con. Ngọc bội con mang theo bên mình, có lẽ là người thân của con để lại cho con. Bờ biển. Hiểu Đinh, chẳng lẽ con thực sự là con gái cha? Cha, con biết, con sớm đã biết rồi. Có một lần cha cùng người khác uống rượu say, cha nói con là đứa trẻ nhặt được. Lúc cha nhặt con về, con chỉ nhớ mỗi tên của mình, những cái khác con đều không biết gì cả. Vậy mà cha vẫn tốt bụng kêu mang con. Ân tình của cha đối với con bao năm nay, trong lòng con còn cao quý hơn cả cha ruột. Nghe được câu này của con, cha thấy rất an lòng. Cha e là không thể ở bên con được nữa. Con nhất định phải tìm được người thân của mình, họ mới có thể giống như cha, mới yêu thương con. Cha đừng bỏ rơi con, cha. Cha tỉnh lại đi. Cha đừng đi mà. Cô bé, cha nuôi của con đã đi rồi. Chú ơi, chú nói xem thế giới này tại sao lại có nhiều sự bất công đến thế?
Chẳng lẽ những người như chúng ta lại định sẵn là phải bị đám người cao cao tại thượng kia chà đạp dưới chân sao? Rõ ràng chúng ta đều lương thiện như vậy. Chúng ta chỉ muốn đơn giản là được sống tiếp thôi mà. Tại sao lại không thể chứ? Con yên tâm, bọn chúng không một ai chạy thoát được đâu. Chú sẽ bắt bọn chúng phải trả giá bằng máu. Làm gì đó, đừng qua đây. Nếu ông dám động vào tôi, Long Vương mới sẽ không tha cho ông đâu. Kết liễu cậu bây giờ thì quá hời cho cậu rồi. Món nợ này tôi sẽ tính toán với các người tại đại điển kế vị Long Vương 3 ngày sau. Còn về phía Thanh Long đó, có còn ngồi được lên vị trí Long Vương hay không là do tôi quyết định. Còn không mau cút đi. Cung nghênh Thanh Long đại nhân. Tất cả đứng lên đi. Chư vị, tôi đại diện cho Ngự Long Sơn Trang cảm ơn mọi người đã không quản bận rộn đến tham dự đại điển kế vị của bổn vương. Vài năm qua, tôi từng tạm quyền chức vụ Long Vương, dốc hết tâm huyết trèo lái giới tu tiên hoa hạ của chúng ta vào khuôn khổ. Nay cuối cùng đã dẹp bỏ chức vị tạm quyền, trở thành Long Vương mới. Thanh Long tôi ở đây xin thề sẽ đưa giới tu tiên hoa hạ của chúng ta lên một tầm cao mới. Chúc mừng Long Vương. Xin chúc mừng Long Vương. Mời chư vị an tọa. Hôm nay chúc mừng Thanh Long đại nhân vinh quang đăng cơ ngôi vị Long Vương. Đó chính là Tiềm Long xuất sơn, đời này bước vào con đường vương giả. Đây là lễ vật mà chư vị dâng lên cho anh. Xin anh hãy nhận cho. Các người hôm nay có thể đến tham dự đại điển kế vị của tôi đã là lễ vật lớn nhất rồi, lại còn mang theo nhiều lễ vật quý giá thế này. Thanh Long tôi tài hèn đức mọn. Long Vương đại nhân, anh nói vậy thực sự là quá khách sáo với chúng tôi rồi. Nếu những năm qua không có sự che chở của anh thì chúng tôi đâu có cơ hội tham dự yến tiệc thịnh soạn như thế này. Đúng vậy, nếu hôm nay không đến thì sao có thể tận mắt thấy Long Ngâm Thương trong truyền thuyết chứ? Đây là báu vật vô thượng, chỉ Long Vương được thần điện công nhận mới xứng đáng sở hữu. Đó là tất nhiên. Thanh Long đại nhân nổi danh từ thuở thiếu thời, chiến công hiển hách, tự nhiên xứng đáng với Long Ngâm Thương này. Huống hồ đây lại là lễ vật do chính tay hộ pháp thần điện Huyền Vũ đại nhân đích thân mang tới. Người có thể nhận được sự công nhận của ông ấy sao có thể là hạng người tầm thường. Long Vương đại nhân tiên phúc vĩnh hưởng, thọ cùng trời đất. Trình Hiểu Đình tôi cũng đến dâng một lễ vật. Ngự Long Sơn Trang. Còn nhãi danh kia, tôi còn chưa tìm cô tính sổ mà cô còn tự tìm đến cửa, dám đến đây quấy rối. Sao? Muốn đi theo người cha đã khuất của cô sao? Chư vị, chính là kẻ này. Hắn lạm dụng chức quyền, tự ý hành hình, ép người lương thiện làm gái bán hoa, hại mất mạng người vô tội. Hắn ép cha tôi phải mất mạng. Vậy mà giờ đây vẫn có thể đứng đây dương dương tự đắc. Thiên lý ở đâu? Vậy hôm nay cô muốn tôi chủ trì công đạo cho cô sao? Hôm nay là ngày đại điển kế vị Long Vương của anh. Tôi vốn không muốn làm phiền anh, nhưng cha tôi mất mạng oan uổng, có nỗi oan mà không nơi kêu cứu. Anh là Long Vương mới, thiên kiêu một thế hệ. Tôi hy vọng anh có thể chủ trì công đạo cho tôi. Hỗn xược, thân phận của Thanh Long đại nhân tôn quý biết bao, đến lượt một thường dân như cô. Khoan đã, tôi thấy lời cô ấy nói cũng không phải không có lý. Với tư cách Long Vương giải oan cho dân, chủ trì công đạo cũng là trách nhiệm của tôi. Tuy nhiên, chuyện gì cũng phải có bằng chứng. Cô có bằng chứng không? Bằng chứng? Hắn ép người làm gái bán hoa chính là tôi. Cha tôi mất mạng thảm cũng là do tôi tận mắt chứng kiến. Đây chính là bằng chứng. Bài vị của Trình Chí Cường. Các người nghe thấy chưa? Nó nói đó là bằng chứng. Cha, giờ bằng chứng không còn,
Cô còn muốn đòi lại công đạo không? Anh, nói thật cho cô biết, thiếu nữ linh huyết trong người cô vô cùng quý giá. Bắt cô là để nghiên cứu chế tạo trường sinh hoàn. Còn gã cha nuôi khốn kiếp của cô chỉ là xui xẻo mà thôi. Ai bảo cô cứ đối đầu với chúng tôi làm gì? Anh, muốn trách thì chỉ có thể trách cô không biết nghe lời. Anh, tôi khinh. Đồ khốn kiếp mất hết nhân tính, kẻ xấu xa. Tôi sẽ không để anh đạt được mục đích đâu. Tôi mất hết nhân tính sao? Cái đồ nhà quê bần hàn như cô thì biết cái gì chứ? Những gì tôi làm mới là tạo phúc cho xã hội. Chỉ cần trường sinh hoàn được nghiên cứu thành công, những kẻ có tiền có thể sống thêm cả 100 năm. Đến lúc đó, Hoa Hạ mới là thời đại thịnh vượng thực sự. Có tiền là có thể sống vài trăm năm. Dựa vào cái gì? Mạng của những kẻ giàu như các người mới là mạng sống. Vậy mạng của chúng tôi, những thường dân thì sao? Dựa vào cái gì? Dựa vào việc chúng tôi có tiền đấy. Con người ngay từ khi sinh ra, vị thế đã khác biệt rồi. Chúng tôi sinh ra đã được người người biết đến. Còn các người, chi bằng hãy hiến dâng bản thân mình để thể hiện chút giá trị. Đừng để đến lúc nhắm mắt xuôi tay. Trên thế giới này, chẳng còn ai nhớ đến cô. Nói hay lắm. Các người. Được rồi. Bớt nói nhảm đi. Ta đang báo. Đừng làm mất thời gian nữa. Đại điển kế vị tiếp tục thôi. Thanh Long đại nhân cứ yên tâm. Cứ giao cho tôi. Các người muốn lấy mạng người diệt khẩu sao? Bây giờ mới biết. Liệu có muộn quá rồi không? Dừng tay. Chú, mọi người mau đi đi. Bọn chúng là lũ rắn chuột một loài. Các người không đấu lại chúng đâu. Cô bé, chú đã nói là làm. Nhất định sẽ thay con đòi lại công đạo cho cha của con. Mấy tên phế vật này tôi còn chẳng thèm để vào mắt. Khẩu khí của ông lớn thật đấy. Bản thân ông còn lo chưa xong mà còn đòi thay nó đòi lại công đạo. Có thời gian rảnh, hãy nghĩ xem sau này mình sẽ chôn ở đâu đi. Chủ tử của cậu còn chưa lên tiếng. Con chó nhà cậu sủa cái gì? Ông Long Vương đại nhân, lần trước chính là lão già này đã phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Hắn dựa hơi huyền điểu mà làm nhục tôi trăm bề, còn không coi anh ra gì. Hôm nay đã thấy hắn tự mình dâng tận cửa, chi bằng chúng ta trực tiếp trị tội tại chỗ luôn đi. Long Vương đại nhân, nhớ năm đó tôi theo chủ thượng cùng chinh chiến xa trường, chống lại ngoại địch. Anh còn chỉ là một thằng nhóc mặc quần thùng mông chảy nước mũi. Giờ ngay cả anh cũng dám tự xưng là Long Vương. Thật nực cười. Huyền điểu, đừng tưởng cô là đại đệ tử của Chu Tước đại nhân mà có thể làm càn. Đừng quên, cô hiện tại không còn là chiến tướng của thần điện nữa, mà tôi mới là Long Vương vừa nhậm chức. Lấy mạng cô chỉ là chuyện trong một câu nói. Một thằng nhãi danh như anh mà cũng muốn lấy mạng tôi, chẳng lẽ tôi lại sợ anh sao? Còn Long Vương nhậm chức gì chứ? Chỉ cần chủ thượng không gật đầu, anh là cái thá gì? Chủ thượng. Cô một câu chủ thượng, hai câu chủ thượng. Đừng nói với tôi, cái vị chủ thượng mà cô nhắc đến chính là tên đầu bếp, còn chẳng bằng cả rác rưởi bên cạnh cô sao? Dám phỉ báng chủ thượng, xem ra anh chán sống rồi. Long Ngâm Thương ở đây, lũ các người thật to gan. Huyền điểu, hôm nay là đại điển kế vị của Long Vương tôi khuyên cô tốt nhất nên an phận. Huyền Vũ đại nhân, người đồng môn với sư phụ cô, một hộ pháp thần điện, đã đích thân phái người mang tới món bảo vật đại diện cho thân phận Long Vương này, chính là Long Ngâm Thương. Nếu cô không muốn mất mạng thì mau quỳ xuống cầu xin tôi. Biết đâu tôi có thể cân nhắc cho cô làm người đàn bà của tôi. Long Ngâm Thương là biểu tượng của sự công chính, trừ gian diệt ác. Hộ pháp thần điện tặng vật này cho cậu, chẳng lẽ là để cậu làm tay sai, tiếp tay cho giặc? Kẻ mạnh làm vua, kẻ yếu chỉ xứng làm kiến cỏ. Một kẻ sắp mất mạng như ông có tư cách gì mà sủa trước mặt tôi? Nếu tôi nói tôi có tư cách thì sao? Cậu có biết thanh Long Ngâm Thương mà cậu coi là biểu tượng thân phận Long Vương kia chính là tôi bảo người mang tới không?
Ông nói là ai bảo mang tới? Các vị, mọi người nghe thấy rồi chứ? Hắn nói lòng ngâm thương là do hắn bảo người mang tới đấy. Hộ pháp thần điện, uy chấn bốn phương. Làm sao có thể nghe theo sự sai khiến của một tên đầu bếp rách như ông? Lời này đến quỷ cũng không tin. Mắt chó của anh mù rồi sao? Lão Long Vương ở đây, còn không mau quỳ xuống. Huyền Điểu, tôi nghe nhầm sao? Cô nói hắn là Lão Long Vương. Huyền Điểu, tôi nói dù sao cô cũng từng là chiến tướng đắc lực của thần điện, cũng coi như là người từng trải. Sao bao nhiêu năm không gặp mà nói năng như đánh giám vậy? Cô nói hắn là Lão Long Vương, thế chẳng phải tôi là cha hắn sao? Toàn thân toàn mùi dầu mỡ. Hắn mà là Lão Long Vương thì chúng tôi là cái gì chứ? Phong thái của Lão Long Vương, khí độ đó không phải người thường có thể có được. Một tên chỉ xứng nằm trong thùng rác như ông mà cũng dám mạo nhận Lão Long Vương, đúng là kẻ điếc không sợ súng. Câm miệng hết cho tôi. Huyền Điểu, đừng tưởng tôi không biết cô đang giở trò gì. Năm đó Lão Long Vương vừa biến mất, cô liền rút khỏi thần điện, sau đó còn luôn đối đầu với chúng tôi. Hôm nay là đại điển nhậm chức của Thanh Long đại nhân, vậy mà cô lại dẫn một kẻ không rõ thân phận đến quấy rối. Phía sau chuyện này chắc là cô cũng đang nhắm vào chiếc ghế Long Vương đó đúng không? Bớt ngậm máu phun người đi. Lão Long Vương có ơn cứu mạng tôi. Lòng trung thành của tôi với Lão Long Vương nhật nguyệt chứng giám, làm sao có thể nhòm ngó ngôi vị Long Vương này. Cái ơn cứu mạng đó sao sánh được với tiền tài và quyền lực để hấp dẫn lòng người chứ? Lão Long Vương biến mất năm đó đã gần 15 năm rồi, chẳng còn ai nhớ ông ấy trông như thế nào nữa. Chưa kể Huyền Điểu cô hiện đang nắm trong tay thế lực ngầm của 7 tỉnh lớn. Nếu cô có ý đồ khác, tùy tiện tìm một kẻ đến lừa gạt chúng tôi cũng không phải là không thể. Tôi kính Lão Long Vương như ân sư, hà tất phải lừa dối. Nói xuông không bằng chứng. Lão Long Vương ở ngay đây, không cần chứng minh. Các vị, Lão Long Vương ngày trước chỉ bằng sức một người đã quét sạch một trung đoàn địch ở nước ngoài, đó là vinh quang biết bao, phong thái hiên ngang biết bao. Mà Huyền Điểu cô vốn là chiến tướng đắc lực bên cạnh Lão Long Vương năm xưa, không những khiêu khích Long Vương mới, còn cố tình tìm kẻ giả mạo Lão Long Vương. Tội này đáng phải chịu cực hình. Chịu cực hình? Ai cho cậu cái quyền đó hả? Đương nhiên là tôi, Long Vương mới nhậm chức đây, mới có cái quyền đó. Long Vương mới cũng phải được tôi gật đầu mới được. Ông gật đầu. Lão Long Vương là vinh quang của cả quốc gia Hoa Hạ, ông dám giả mạo ông ấy, muốn mất mạng sao? Kẻ muốn mất mạng, tôi thấy là cậu mới đúng. Thanh Long tôi từ nhỏ theo quân, chinh chiến xa trường, sau khi trưởng thành lại càng dùng sức một người quét sạch mọi tổ chức ngầm của nước ngoài tại quốc gia Hoa Hạ. Chỉ bằng điểm này tôi đã đủ để ngạo thị quân hùng. Còn ông thì sao? Ngoài việc ra vẻ, ông còn làm được gì? Tôi lấy mạng cậu, cậu có tin không? Lấy mạng tôi, ông có bản lĩnh đó không? Tôi thấy kẻ bất tài nhất chính là anh. Lão Long Vương ở đây mà anh cũng dám nhắc đến cái gọi là chiến công hiển hách của mình. Chủ thượng của tôi có thiên phú thần thể, 10 tuổi đã được thần điện công nhận, ban cho long thần lực. 15 tuổi đã có thể một mình một ngựa xông pha giữa ngàn quân, không chút tổn thương. Sau khi đăng cơ ngôi vị Long Vương, càng nỗ lực duy trì hòa bình, đề xướng bình đẳng cho mọi người. Ngay cả những kẻ địch nước ngoài cũng phải nể phục ông ấy. Anh có tư cách gì để so sánh với ông ấy? Lão Long Vương đức cao vọng trọng. Chính vì thế cô mới không nên tìm một tên nhà quê không ra gì để giả mạo ông ấy. Xem ra hôm nay tôi phải đích thân bảo vệ vinh quang của thần điện. Vậy để tôi cho cậu xem ai mới là Long Vương thực sự.
Cái ghế rồng này tôi ngồi chắc rồi. Đó là ngôi vị Long Vương. Chỉ có Long Vương mới có tư cách ngồi. Lão già không biết điều kia, còn không mau cút xuống cho tôi. Nếu tôi không xứng thì người khác lại càng không xứng ngồi. Đúng là gan dạ lắm. The film was translated Lát nữa tôi muốn xem and narrated by M. ai mới là kẻ không thể thu dọn tàn cuộc. Yến tiệc Long Vương sắp bắt đầu rồi. Đến lúc đó, hộ pháp thần điện, Huyền Vũ đại nhân cũng sẽ đích thân tới. Lúc đó, ông không muốn mất mạng cũng phải mất mạng. Dù cho Huyền Vũ có xuất hiện ngay lúc này, cũng chỉ có thể cúi đầu xưng thần trước mặt tôi mà thôi. Để tôi nói cho mà nghe, lão già không biết điều này, không những mạo danh lão Long Vương mà còn không coi Huyền Vũ đại nhân ra gì. Chỉ bằng chúng ta trực tiếp trừ khử hắn ngay tại chỗ, dâng cái đầu chó của hắn cho Huyền Vũ đại nhân để làm gương cho kẻ khác. Đúng rồi, còn cả người đàn bà này tuyệt đối không được buông tha. Đây chính là vị thuốc dẫn hiếm có đấy. Được, vậy thì trước khi Huyền Vũ đại nhân tới, hãy trừ khử cả hai bọn chúng ngay tại đây. Người đâu? Bắt ngay lão già không biết điều đó và cả con nhỏ này cho tôi. Một lũ có mắt không nhìn thấy Thái Sơn, tôi xem ai dám động vào. Huyền Điểu, đừng tưởng cô có Chu Tước chống lưng ở phía sau là có thể muốn làm gì thì làm ở đây. Thanh Long, tôi cảnh cáo anh thêm một lần cuối cùng, nếu anh dám động đến bọn họ dù chỉ một sợi tóc, cả hoa hạ này sẽ không còn chỗ cho anh dung thân đâu. Được. Cái đất nước rộng lớn này lại không có chỗ cho tôi dung thân sao? Hai người các người còn đợi gì nữa? Lên đi, ai dám động thủ, tôi lấy mạng kẻ đó. Hai vị đại nhân cùng tới thăm, thật là không tiếp đón chu đáo. Đây đúng là vinh hạnh cả đời của Ngự Long Sơn Trang tôi. Hai vị đại nhân, thật ngại quá. Hôm nay vốn là ngày tốt để Long Vương nhậm chức, nhưng có kẻ cố tình gây sự, tôi đang xử lý. Mong hai vị đại nhân xử lý. Các người muốn xử lý ai cơ? Huyền Vũ đại nhân. Chính là hắn. Kẻ này không những ăn nói hàm hồ, mạo danh lão Long Vương, thậm chí còn không coi ông ra gì, còn nói ông là tiểu đệ của hắn. Thanh Long đại nhân lúc này đây đang chuẩn bị trừ khử hắn tại chỗ. Vậy ý của cậu là muốn lấy mạng hắn sao? Lão Long Vương là vị anh hùng vạn người kính ngưỡng, cũng là bậc tiền bối của tôi, sao có thể dung thứ cho hắn sỉ nhục như vậy? Còn tên mạo danh này, ngay cả ông là hộ pháp thần điện mà hắn còn không coi ra gì, thì còn lý do gì để giữ lại hắn nữa? Chỉ có xử lý hắn thành nghìn mảnh mới có thể xoa dịu được sự phẫn nộ của mọi người. Huyền Vũ, thanh kiếm này đã nhiều năm không nếm máu rồi, phiền anh cho nó nếm thử một chút. Vậy thì xin nhờ hai vị đại nhân, có Huyền Vũ đại nhân đích thân cầm Huyền Thiết thần kiếm xử lý. Dù hắn có ngông cuồng đến đâu cũng khó lòng thoát nạn. Trình Long, còn không mau tới dập đầu chịu mất mạng. Có Huyền Vũ đại nhân cầm Huyền Thiết kiếm đích thân xử lý ông thì coi như tổ tiên ông phù hộ rồi đấy. Làm việc gì thì tự mình chịu trách nhiệm, một người làm một người chịu. Chuyện này không liên quan đến chú. Muốn lấy mạng thì cứ nhắm vào tôi đây này. Trình Hiểu Đình, nếu không phải vì tôi thấy cô còn chút giá trị sử dụng thì tôi đã sớm tiễn cô với gã cha nuôi của cô lên Tây Thiên cùng nhau rồi. Biết điều một chút, cút đi cho khuất mắt tôi. Cô bé, đừng lo, chuyện này lát nữa sẽ có kết luận. Huyền Vũ đại nhân, để đảm bảo yến tiệc Long Vương được diễn ra suôn sẻ. Huyền Vũ đại nhân, ông có ý gì đây? Tôi có ý gì? Chẳng lẽ cậu không biết sao? Thanh Long, những việc cậu làm sau lưng tôi đã sớm biết rõ. Nếu không phải vì lão Long Vương đặc biệt dặn dò thì cậu đã sớm xuống gặp Diêm Vương rồi. Cung nghênh Long Vương đại nhân trở về. Long Vương, hắn. Long Vương đại nhân, tội nhân Thanh Long đã bị tôi khống chế, xin chủ thượng định đoạt. Sao có thể như vậy được? Cho dù hắn là Long Vương, sao có thể đem Long Ngâm Thương tốt bụng tặng cho tôi chứ? Thật nực cười. Ai nói Long Vương đưa Long Ngâm Thương tới là để chúc mừng cậu? Hắn chỉ là tới để xử lý cậu thôi. Long Ngâm Thương này là tín vật của Long Vương, nó công nhận ai
thì người đó mới là Long Vương. Đúng vậy, Long ngâm thương này quả thực là đại diện cho thân phận Long Vương. Nhưng không phải chính miệng cậu nói tôi là kẻ mạo danh, còn cậu mới là Long Vương mới sao? Vậy sao cậu không thử xem liệu có thể nhận được sự công nhận của Long ngâm thương hay không? Được thôi, thử thì thử. Lát nữa Long ngâm thương này mà công nhận tôi thì ông và cả bà nữa đều phải mất mạng để tạ tội. Hai người các người tuy có chức cao quyền trọng là tả hữu hộ pháp thần điện, nhưng trong trường hợp này lại lâm trận phản chiến. Tôi nhất định sẽ truy cứu tới cùng, định tội chúng tôi. Tiền đề là cậu phải ngồi lên được ngai vàng Long Vương này đã. Trước đó cậu chẳng là gì cả. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đây. Thương tới. Long ngâm thương, khởi cho tôi mau. Lão Hữu, 15 năm không gặp, vẫn quen thuộc như ngày nào. Ông giả vờ cái gì chứ? Huyền Vũ vừa rồi bảo vệ ông như vậy, chắc chắn là đã nói cho ông bí quyết gì đó mới có thể điều khiển được Long ngâm thương. Có bản lĩnh thì ông mở cửa lớn thần điện ra đi, bằng không ai mà tin ông là lão Long Vương chứ? Đúng vậy, người sáng mắt đều nhìn ra. Chu Tước, Huyền Vũ, Huyền Điểu cùng với lão già đó rõ ràng là một hội với nhau. Nếu ông thực sự là lão Long Vương thì hãy để chúng tôi đây được mở mang tầm mắt xem nào. Sao? Sợ rồi sao? Âm mưu của các người đã bị vạch trần rồi. Chỉ có việc nâng đỡ một con rối lên làm Long Vương, cô, cái thứ nữ hoàng thế giới ngầm kia, còn cả sư phụ cô nữa, mới có thể dễ dàng thao túng toàn bộ Hoa Hạ, phải không? Thanh Long đại nhân nói rất đúng. Kẻ trong thần điện lại dám vọng tưởng lập Long Vương mới để kiểm soát Hoa Hạ, tội không thể dung thứ. Tôi cho các người hai lựa chọn. Một là mở cửa thần điện ngay bây giờ, hai là ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin tôi. Biết đâu nể tình các người từng lập nhiều chiến công, tôi sẽ tha cho các người một mạng. Mở cửa thần điện ra. Hôm nay tôi vốn đã định trước mặt mọi người đòi lại công đạo cho những kẻ bị chèn ép bấy lâu. Cậu tự tìm đường mất mạng, bắt tôi mở cửa thần điện sao? Được, tôi tọa nguyện cho cậu. Chủ thượng. Chú ơi, chủ thượng, chú ơi. Mọi người thấy rồi chứ, hắn căn bản không phải Long Vương thật. Ngay cả Long ngâm thương còn không nhấc nổi mà còn vọng tưởng mở cửa thần điện. Đồ giả mãi là đồ giả. Đừng hòng trở thành Long Vương thật sự. Long Vương đại nhân chẳng qua chỉ là sơ suất nhất thời. Cậu có gì mà đắc ý? Sơ suất? Ông đùa với tôi sao? Long Vương thật sự mà lại sơ suất sao? Chuyện gì thế này? Tại sao khi tôi vận nội lực lại có dấu hiệu đình trệ? Người đâu? Mau lấy cái đầu chó của tên này xuống để tế cho ngôi vị Long Vương của tôi. Anh dám? Chủ thượng, anh trúng độc châm rồi. Để tôi cùng Huyền Vũ vận công ép nó ra ngoài. Ngôi vị Long Vương không phải vinh quang cá nhân của tôi,
mà là thứ vạn ngàn chiến tướng đã dùng chính mạng sống của mình để đổi lấy cho Hoa Hạ. Còn tên cặn bã như cậu, cấu kết với tộc Anh Hoa, hại dân lành nước tôi. Loại người mất nhân tính như cậu có tư cách gì mà ngồi lên ngôi vị Long Vương này? Ông nói tôi tệ hại như vậy sao? Vậy ông có biết họ coi tôi như thần thánh mà thờ phụng không? Trường sinh bất lão, thanh xuân vĩnh trú, đây là giấc mơ của bao nhiêu người đấy. Nếu không có tôi thì những kẻ dưới kia, bao gồm cả cô ta, đều chẳng có lấy một chút giá trị nào. Thanh Long, tên tiểu nhân đê tiện nhà cậu, dám ám hại chủ thượng. Được, giả mạo không xong nên chuyển sang vu khống sao? Vậy bổn vương cứ tàn nhẫn thêm chút nữa đây. Đã đến lúc kết thúc trò hề này rồi. Người đâu? Bắt lấy bọn chúng. Vừa hay, hôm nay dùng máu của mấy vị đại nhân đây để tế cho ngôi vị Long Vương của bổn vương. Thanh Long, cậu muốn lấy mạng người diệt khẩu sao? Đã hỏi qua chúng tôi chưa? Ông là cái thứ gì cơ chứ? Tôi bây giờ là Long Vương mới nhậm chức, xử lý ông chẳng phải chuyện trong 1 phút sao? Hơn nữa là các người tìm người giả mạo Long Vương trước. Thanh Long tôi hôm nay phải thay trời hành đạo. Thanh Long, không phải anh muốn chế tạo loại thuốc trường sinh bất lão sao? Vậy linh huyết trên người tôi đây chắc là rất quan trọng với anh nhỉ? Nếu tôi mất mạng rồi, kế hoạch của anh coi như đổ bể rồi. Không, Hiểu Đinh, con đừng đe dọa tôi sao? Nếu cô dám mất mạng, tôi sẽ cho bọn họ mất mạng cùng cô đấy. Đe dọa sao? Tôi thấy vốn dĩ anh cũng chẳng hề có ý định tha cho họ mà. Dù tôi có phải mất mạng, cũng không muốn anh chế tạo những loại thuốc hại người đó đâu. Hiểu Đinh, con đừng kích động, bình tĩnh lại đi. Buông dao xuống. Nghe lời. Được, cô nói đi. Làm thế nào cô mới chịu buông dao xuống? Tôi muốn anh thả chú ấy và tất cả bọn họ ra. Huyền Vũ và Chu Tước, tôi có thể không truy cứu chuyện cũ, nhưng Trình Long mạo danh lão Long Vương, coi thường pháp luật, hắn chắc chắn phải mất mạng. Vậy thì anh cũng đừng hòng đạt được thứ anh muốn. Hiểu Đinh, thôi được, dù sao chúng ta cũng chẳng có thâm thù đại hận gì. Thế này đi, cô buông dao xuống, chuyện gì cũng dễ bàn, được không? Chú ơi, chú mau chạy đi. Hiểu Đinh, buông dao xuống, đừng làm hại bản thân mình, được không con? Chú ơi, cảm ơn chú hôm nay đã đòi lại công bằng cho con và cha nuôi. Chú làm con hiểu ra rằng thế gian này vẫn còn tồn tại chính nghĩa. Nhưng những gì chú làm cho con đã là quá đủ rồi. Con không muốn chú vì con mà phải bỏ mạng thêm lần nữa. Đừng nói vậy. Tuy giữa chúng ta không có quan hệ huyết thống, nhưng chú là người đầu tiên đối xử tốt với con sau khi cha nuôi qua đời. Con tin rằng nếu người thân của con còn sống, họ cũng sẽ đối xử tốt với con như thế. Con hy vọng sau khi con mất, chú hãy cầm ngọc bội này đi tìm người thân của con, coi như là hoàn thành một tâm nguyện cuối cùng của con. Hiểu Đinh, chú là cha con đây. Hiểu Đinh, cha thật sự là cha của con. Con hãy buông dao xuống được không? Bọn chúng không làm gì được cha đâu. Nghe lời cha. Chú ơi, cảm ơn chú trước khi con mất đã thỏa mãn ảo tưởng của con về người cha.
Con biết chú đang lừa con. Nhưng mà, Hiểu Đinh, con hãy tin cha, cha sẽ không lừa con đâu. Hơn nữa con cứ yên tâm, đám người xấu này tuyệt đối không dám làm gì cha đâu. Tên khốn kiếp, đến bước đường cùng rồi mà vẫn còn ở đây khoác lác. Lúc thì nói mình là lão Long Vương, lúc thì nhận là cha của cô ta. Sao ông không nói tôi là cha ông luôn đi? Tá Đằng Báo, nếu anh còn dám sỉ nhục chú ấy, tôi sẽ mất mạng ngay trước mặt các người. Chú ơi, chú mau chạy đi. Sau khi con mất, chú hãy chôn cất con cùng với cha nuôi. Trên đường xuống Hoàng Tuyền cũng có người bầu bạn với ông ấy. The film was Huyền Điểu, translated and narrated by M Media. buông tay ra, đưa dao cho tôi. Cút đi. Con nhỏ tiện nhân này, dám giở trò tự kết liễu sao? Cô muốn mất mạng cũng phải được Thanh Long đại nhân cho phép mới được. Tá Đằng Báo, lần này anh làm rất tốt. Đa tạ Thanh Long đại nhân quá khen. Chờ tôi lên ngôi Long Vương mới, vị trí chu tước này chính là của anh. Đại nhân, dám đe dọa tôi sao? Buông con gái tôi ra. Thiếu chút nữa, vẫn còn thiếu chút nữa. Chủ thượng, anh phải giữ bình tĩnh. Con gái ông, xem ra ông rất quan tâm đến nó nhỉ? Được thôi, vậy hôm nay tôi sẽ cho ông thấy tôi giày vò nó như thế nào. Chú, đừng quan tâm con. Mọi người mau đi đi. Đi. Toàn bộ Ngự Long Sơn Trang đều là người của tôi. Hắn không đi được đâu. Thanh Long, nếu cậu dám động vào con bé, dù chỉ một sợi tóc, tôi nhất định bắt cậu phải trả giá đắt. Các vị nghe thấy chưa? Tên đầu bếp này muốn tôi phải trả giá đắt đấy. Tôi sợ quá đi. Chỉ thế thôi mà ông đòi dựa vào cái gì? Dựa vào thân phận lão Long Vương của ông sao? Thật nực cười hết chỗ nói. Thanh Long, cậu cứ đợi đấy. Tôi nhất định sẽ tiêu diệt cậu. Được, tôi đợi. Nhưng trước đó phải để con gái yêu quý của ông nếm trải những hình phạt khủng khiếp mà tôi ban tặng cho nó. Không được. Buông nó ra. Cha, cha đang ở đâu? The film was translated Hiểu and Đinh, narrated by M Media. có lẽ thật sự không còn cơ hội để gặp lại cha nữa rồi. Phát thương thứ nhất này là tôi đại diện cho hàng vạn dân chúng bị trà đạp đòi lại công đạo. Chỉnh Long, ông dám lấy mạng tôi sao? Cha tôi chính là Độc Long tôn giả của thần điện. Chỉnh Long, tôi không quan tâm ông có phải lão Long Vương hay không. Độc Long tôn giả, ông ấy đã sớm thành danh từ lâu. Thủ hạ dưới trướng còn địch nổi trăm vạn hùng binh. Nhớ năm đó ông ấy từng chinh chiến xa trường, khí thế như hổ nuốt vạn dặm. Lúc đó ông còn chỉ là một cậu thanh niên hèn nhát. Nếu ông dám đắc tội với ông ấy, không chỉ là ông mà cả thần điện đều phải cùng ông xuống địa ngục. Vậy sao? Hiểu Đinh, con không sao chứ? Chỉnh Long, ông cân nhắc cho kỹ đấy. Cha tôi là Độc Long tôn giả. Nếu ông lấy mạng tôi, ông, cô ta
Và cả hai kẻ đó đều phải chôn cùng tôi. Cha, chú, chúng ta mau đi thôi. Không đi được đâu. Người của Ngự Long Sơn Trang nghe lệnh. Tất cả những ai có liên quan đến Trình Long đều không được rời đi. Kẻ nào dám làm càn, kẻ nào muốn đi. Phát thương thứ hai này là tôi đại diện cho những oan hồn bị cậu sát hại, đòi lại một công đạo. Trình Long, ông muốn làm gì? Muốn làm gì? Đừng làm loạn. Cha tôi là Độc Long Tôn giả. Tôi nói cho ông biết. Phát thương thứ ba này là vì vinh dự Long Vương đã bị cậu bôi nhọ. Công đạo này tôi nhất định phải đòi lại. Đây là kim trung cháo cha tôi đã dùng thần lực đúc cho tôi. Dưới điện chủ thần điện, không ai có thể phá nổi. Cho dù ông là lão Long Vương cũng không được. Đánh tôi đi. Tới nữa đi. Tới đánh tôi đi. Tôi cầu xin ông đấy. Đánh tôi đi. Phải rồi, chẳng ngại nói cho ông biết. Một khi kim trung cháo này phát tác, cha tôi sẽ lập tức biết được. Một lát nữa, ông ấy đích thân tới Ngự Long Sơn Trang. Lúc đó chính là ngày mất mạng của lão già ông. Một con sâu mọt. Tôi còn chẳng buồn để vào mắt. Kẻ cuồng vọng. Cha tôi, Độc Long không chỉ là trưởng lão thần điện, chiến công hiển hách, nắm giữ binh quyền. Ông là cái thứ gì chứ? Thiên tử phạm pháp, cũng tội như thường dân. Độc Long vì thế cậy quyền, lòng phản nghịch đã lộ rõ. Bây giờ lại còn dạy dỗ ra thứ cặn bã táng tận lương tâm như cậu, càng là tội không thể tha. Long Vương tôi nhất định sẽ trừ khử. Nếu bây giờ cậu không vì những việc cậu làm mà dập đầu nhận tội, tôi sẽ lấy mạng chó của cậu ngay. Lấy mạng chó của tôi. Ông đến cả lớp phòng thủ của tôi còn không phá nổi, sao lấy được mạng của tôi? Nằm mơ sao? Nằm mơ. Tôi thấy là cậu đang nằm mơ thì có. Lòng ngâm thương này là do điện chủ đời đầu của thần điện tìm kiếm huyền thiết cứng nhất thiên hạ, dung hợp thần lực của bản thân mà đúc thành. Nếu tôi điều động nó, cậu nghĩ tấm khiên rách của cậu còn giữ nổi mạng chó của cậu không? Thế thì đã sao? Tôi tuổi còn trẻ đã có thể ngồi vào vị trí Long Vương. Ông cũng không nghĩ xem tại sao. Mở to mắt chó của ông ra mà nhìn cho kỹ. Đây là cái gì? Đây là long phù của thần điện. Long phù vừa xuất, hoa hạ đều là tướng sĩ, chủ thượng, không thể coi thường. Muốn lấy mạng tôi dễ vậy sao? Thật không ngờ Độc Long lại cưng chiều cậu như thế, lại giao long phù xem như báu vật cho cậu. Thảo nào cậu lại kiêu ngạo như vậy? Kiêu ngạo? Cha tôi là trưởng lão thần điện, chú tôi là điện chủ thần điện. Tôi từ nhỏ tư chất ưu việt, thành tựu không nhỏ, có tư bản như vậy. Tôi sao không kiêu ngạo được chứ? Khi cha tôi giao lệnh bài cho tôi, chỉ nói với tôi một câu: sau này trên đời này, mặc tôi tung hoành, mặc tôi đi lại. Cho nên các người ở trước mặt tôi cũng chỉ như loài kiến hôi. Tôi muốn lấy mạng là lấy mạng, coi mạng người như cỏ rác, xem thường pháp luật. Cậu đúng là một tên cặn bã không bằng cả súc vật. Trưởng lão thần điện phải không? Cậu gọi anh ta tới đây đi. Tôi muốn xem thử 15 năm không gặp, anh ta còn tráng kiện như xưa không? Trình Long, ông tưởng ông là ai chứ? Loại cặn bã như ông vứt trong thùng rác, còn cần cha tôi đích thân ra tay sao? Long phù vừa xuất, thiên hạ đều là binh, đợi bị nghiền xương thành cho đi. Được thôi, cứ việc tới đây. Nhưng trước khi long phù của cậu phát huy tác dụng, cậu tốt nhất hãy cầu nguyện mình còn sống. Không được. Chú Thanh Long, hắn nắm giữ long phù, thực lực không thể coi thường. Cho dù chú muốn đòi lại công đạo cho con, nhưng cũng phải e dè thế lực đằng sau hắn chứ. Dù sao cha hắn, Độc Long Tôn giả, cũng đâu phải hạng người hiền lành. Con không muốn vì con mà chú. Hiểu Đình, con yên tâm. Cha là Long Vương, tuy đã lui về ẩn từ lâu, nhưng chỉ cần cha lên tiếng, những tướng lĩnh năm xưa chắc chắn sẽ sẵn sàng xông pha đến để tương trợ. Không được, quá mạo hiểm rồi.
Cha nuôi của con đã mất mạng vì con rồi. Con không muốn chú và họ cũng bị kéo vào chuyện này. Hiểu Đình, con là con gái của cha. Sao cha có thể để con chịu nhục nhã một cách vô ích? Hơn nữa, tên Thanh Long này bản tính vốn đáng mất mạng vạn lần. Với lại, còn vạn quân tướng sĩ sau lưng chú thì sao? Họ vốn không nên dính vào vũng nước đục này. Thôi đi, làm gì thế? Hoặc là ra tay đi, hoặc là quỳ xuống, dập đầu nhận lỗi với tôi, gọi vài tiếng ông nội, để tôi vui vẻ một chút. Yên tâm đi, sống thì chắc chắn không sống nổi đâu. Biết đâu tôi còn giữ lại cho các người cái xác toàn vẹn đấy. Đủ rồi, chẳng phải anh chỉ muốn bắt tôi để chế thuốc thôi sao? Nếu dùng mạng của một mình tôi mà cứu được chúng sinh, cứu được vạn quân tướng sĩ, thì tôi nguyện ý. Nhưng với điều kiện, anh phải để tất cả bọn họ rời đi. Hiểu Đình, có cha ở đây, không cần phải lo lắng bất cứ điều gì. Lão già kia, ông định làm gì? Chẳng phải chỉ hơn người thường, một người cha có quyền thế ngút trời thôi sao? Hy vọng hắn vẫn kịp gặp cậu lần cuối. Chỉnh Long, ông nghĩ kỹ chưa? Thực sự muốn vì con nhỏ thối này mà đối đầu với tôi sao? Con nhỏ thối, con nhỏ thối trong miệng cậu chính là đứa con gái mà tôi đã mòn mỏi chờ đợi suốt 15 năm qua. Ban đầu tôi còn muốn để cậu sống thêm vài phút, giờ xem ra, chú, có phải chú thật sự là cha của con không? Chú không lừa con chứ? Hiểu Đình, sao cha có thể lừa con được? Đều là lỗi của cha, liên lụy đến hai mẹ con, để mẹ con phải âm dương cách biệt. Nhưng may mắn thay trời xanh thương xót, 15 năm cuối cùng cũng tìm được con. Chú thật sự là cha của con. Nhưng chú có bằng chứng gì không? Đúng rồi. Trong chiếc đồng hồ bỏ túi này có ảnh chụp chung của con và mẹ. Con nhìn kỹ xem, có phải giống hệt lúc con còn nhỏ không? Còn cả miếng ngọc bội này là khi cha lên ngôi Long Vương, Điện Chủ Thần Điện đã tặng cho cha làm pháp bảo hộ mạnh. Đây có lẽ là lý do con có thể sống sót sau lần gặp nạn đó. Cha nuôi con nói, khi nhận được con, trên người con quả thực có đeo miếng ngọc bội này. Nhưng điều này cũng không thể chứng minh hoàn toàn chú chính là cha ruột của con. Hơn nữa với công nghệ hiện nay, tấm ảnh này phía sau tai con có một nốt ruồi đỏ giống hệt mẹ con. Điều này chắc chắn không sai được. Cha, Trình Hiểu Đình đã là con gái của hắn, thảo nào cùng một loại đức hạnh. Mất mạng đến nơi rồi mà còn dám sỉ nhục con gái tôi. Cha cuối cùng cũng tới rồi. Yên tâm đi con trai, có cha ở đây, không kẻ nào làm hại được con. Tôi cứ ngỡ là ai, hóa ra là anh. 15 năm rồi không gặp, sức lực của anh xem ra đã kém xa lúc trước rồi. Anh cũng chỉ đến thế mà thôi. Lâu ngày không gặp, nếu không xuất hiện, tôi còn tưởng anh đã mất mạng ở bãi tha ma nào rồi chứ. Hôm nay vừa ló mặt ra, đã nhắm vào con trai tôi rồi. Chỉnh Long, anh coi tôi là không khí sao? Đó là do con trai anh tự làm tự chịu. Còn anh nữa, anh dám nói năm đó anh không hề liên quan đến vụ phục kích sao? Hôm nay anh đã đến đây rồi, tôi sẽ tính sổ món nợ này với anh cho ra lẽ. Con trai tôi thiên tư trác tuyệt, phong thái vẫn như xưa, là do chính tay tôi rèn giũa nên. Ngược lại, con gái anh đây, toàn thân tỏa ra một mùi rẻ tiền, giống hệt người mẹ đã mất của nó. Anh, năm đó là do anh vô năng, không bảo vệ nổi người phụ nữ của mình, lại đổ tội lên đầu tôi, còn đứng đây trước mặt mọi người khoác lác về chiến công hiển hách năm xưa của anh. Anh rốt cuộc có biết xấu hổ là gì không? Tôi đã sai lầm một lần rồi, tuyệt đối sẽ không để con gái tôi phải chịu đựng tai họa tương tự nữa. Cho nên hôm nay tôi, Long Vương chính thức trở lại. Còn về phần anh, Độc Long, chuyện năm đó tôi sẽ điều tra rõ ràng từng ly từng tí. Bất cứ kẻ nào có liên quan, tôi sẽ không tha cho một ai, kể cả anh. Long Vương trở lại, thật là cuồng ngôn. Tôi đã cho phép chưa? Năm đó vì vợ con mà anh bỏ đi, khiến Hoa Hạ của chúng ta bị kẻ thù tấn công từ hai phía, là tôi đứng ra gánh vác, bảo vệ sự an yên của Hoa Hạ hàng chục năm qua. Bây giờ anh nói trở lại là trở lại. Anh coi thần điện là cái chợ sao? Muốn đến là đến, muốn đi là đi. Anh có tư cách nhắc đến sao? Năm đó tôi xông pha trận mạc lấy mạng địch, anh lại nhiều lần phái người ám sát vợ con tôi. May mà tôi phát hiện sớm, nếu không họ đã mất mạng từ lâu rồi. Nhưng mà minh thương dễ tránh, ám tiễn khó phòng. Cuối cùng tôi vẫn phải cảnh nhà ly tán, gia đình tan nát. Còn anh lại ngồi ở vị trí cao sang, hưởng thụ vinh hoa phú quý. Tuy nhiên,
Ngày tàn của anh cũng sắp đến rồi. The film was translated Cũng không biết rốt cuộc là ai sắp mất mạng đến nơi đây. Tôi khuyên anh tốt nhất nên biết điều một chút, nếu không, bất cứ kẻ nào có chút liên quan đến anh, tôi sẽ khiến chúng giống như đám thường dân kia, mất mạng không trốn dung thân. Tôi khinh đứa con trai này của anh, ức hiếp bách tính, cấu kết tà đạo, tiếp tay cho giặc, thậm chí vì muốn nghiên cứu thuốc trường sinh mà lấy mạng người không gây tay. Những việc này, việc nào mà chẳng kinh thiên động địa. Tôi thấy kẻ đáng mất mạng không trốn dung thân nhất chính là hai cha con các người. Anh nói tôi lấy mạng người không gây tay. Nghĩ đến việc tôi chinh chiến xa trường, lấy mạng địch vô số, bảo vệ sự an yên của Hoa Hạ hàng chục năm qua, Độc Long tôn giả tôi công lao hiển hách. Thế giới này cá lớn nuốt cá bé, kẻ mạnh mới tồn tại được, mới có thể khiến đại quốc của tôi trường tồn. Còn đám thường dân kia, sống chỉ tổ lãng phí không khí, chúng thì có đóng góp gì được chứ? Không bằng hy sinh đi, cũng coi như là cho thế giới này một chút đóng góp. Mà đây đều là vinh quang tôi ban cho chúng. Chúng phải biết ơn tôi mới đúng. Biết ơn anh là biết ơn sự trà đạp của anh, hay là biết ơn việc anh vô cớ tước đoạt mạng sống của bọn họ? Độc Long, sớm muộn gì anh cũng phải trả giá cho hành động của mình. Anh cứ lo cho thân mình trước đi thì hơn. Trưởng lão, kẻ này cầm long ngâm thương, thân phận Long Vương đã được xác nhận, không còn nghi ngờ gì nữa. Cầm long ngâm thương là Long Vương sao? Nói như anh, tôi cầm long ngâm thương thì chẳng phải cũng là Long Vương rồi? Huyền Vũ, anh dù sao cũng là hộ pháp thần điện, sao có thể ăn nói tùy tiện như vậy? Long Vương không phải do anh quyết định, cũng chẳng phải do tôi quyết định, mà là do điện chủ đại nhân gật đầu. Hắn mới chính là Long Vương. Hôm nay, cái vị trí Long Vương này tôi quyết ngồi cho bằng được. Một lão già khốn kiếp bỏ chạy thục mạng mà cũng dám khiêu chiến với tôi sao? Điện chủ đại nhân đã vân du hải ngoại nhiều năm, mà tôi lại là em trai ruột của anh ấy, là trưởng lão của thần điện, thay mặt quản lý thần điện nhiều năm qua. Hôm nay tôi tuyên cáo với thiên hạ, Trình Long Đức không xứng với vị trí, trục xuất khỏi thần điện, giáng làm thường dân. Trình Long, không phải vừa rồi ông rất hống hách sao? Long Vương mà ông cũng xứng sao? Xứng hay không không cần các người tranh cãi. Dù sao thì tôi cũng phải ngồi vào vị trí này, không ai có thể ngăn cản tôi. Chán sống rồi sao? Một tên thường dân mà cũng dám cản rỡ trước mặt tôi. Thường dân thì không phải là người sao? Hay là anh độc đoán chuyên quyền, vọng tưởng ngu muội thế nhân? Được, nếu anh nói tôi độc đoán chuyên quyền, vậy hôm nay tôi cho anh một cơ hội. Nếu anh có thể mở được cửa thần điện, nhận được sự công nhận của điện chủ, vậy tôi sẽ thừa nhận anh ngồi vào vị trí điện chủ. Cửa thần điện nếu ông mở được, cái ghế Long Vương này cứ việc ngồi. Nhưng nếu ông không mở được, mạng của ông sẽ do cha tôi quyết định. Trình Long, cho anh cơ hội mà anh không biết tận dụng, vậy thì đừng trách tôi không nể tình. Chẳng phải chỉ là mở cửa thần điện thôi sao? Chưa đến phút cuối thì chưa thể kết luận. Trước khi đó, chi bằng chúng ta đánh cược một phen. Được, anh lấy gì để cược đây? Mạng của tôi. Vậy thì còn chút thú vị. Nếu tôi có thể mở được cửa thần điện, món nợ của hàng vạn vong hồn kia, hai cha con các người bắt buộc phải trả. Nếu không mở được, tôi mặc cho các người định đoạt. Mạng của anh trong mắt tôi chẳng đáng một xu. Thứ tôi muốn là cô ta, con gái anh. Anh dám không? Dám. Sao lại không dám? Cha tôi là một đời Long Vương, xông pha trận mạc vì vạn dân. Tôi là con gái của ông ấy, càng sẽ không lùi bước. Tốt, vì con gái tôi đã đồng ý rồi, tôi còn gì mà không dám chứ. Vụ cá cược này tôi nhận, không biết tự lượng sức mình. Lời này là chính miệng ông nói đấy nhé. Mọi người đều nghe thấy cả rồi chứ. Lát nữa, nếu hắn không mở được cửa thần điện, mạng của hai người các người cứ để lại đây đi. Được. Đại trượng phu nói một lời, tứ mã nan truy. Tôi đường đường là trưởng lão thần điện, tôi không rảnh để lãng phí lời lẽ với anh. Mọi người đều đang chờ đấy. Đã nóng lòng như vậy, vậy tôi sẽ tác thành cho các người. Đây chính là cửa thần điện trong truyền thuyết sao? Quả thật chưa từng thấy bao giờ.
Chủ thượng, cha không sao chứ? Cha không sao? Chắc chắn là có kẻ giở trò. Tôi đã bảo là anh không mở được cửa thần điện mà. Đã như vậy thì đừng trách tôi tàn nhẫn. Kẻ này mạo danh Long Vương, tội ác tày trời, lấy mạng ngay tại chỗ. Đừng bắn. Rốt cuộc thứ ông muốn chẳng phải là tôi sao? Thôi thì phải chấp nhận thôi. Mạng của cô tôi lấy, mạng của cha cô tôi cũng lấy. The film was translated and narrated by M Media. Ông có thể đỡ được đạn sao? Thú vị đấy. Trình Long, xem ra 15 năm xa cách, công lực của anh càng thâm hậu hơn. Nhưng năm đó vì một niệm sai lầm của anh, khiến Hoa Hạ bị kẻ thù tấn công từ hai phía. Tội danh này, hôm nay dù anh không đánh cược với tôi, cũng khó lòng sống sót. Hiểu Đinh. Hiểu Đinh, con không sao chứ? Độc Long. Long Vương. Cuối cùng anh vẫn trở về. Tham kiến điện chủ. Thánh Thiên đã trở về. Cánh cửa thần điện đã bao năm không mở, hôm nay cuối cùng cũng có động tĩnh. Long Vương, lâu lắm không gặp. Điện chủ, anh đến đúng lúc lắm. Kẻ này 15 năm trước bỏ trốn, khiến hàng triệu đại quân không người chỉ huy, tạo cơ hội cho kẻ thù bên ngoài. Hôm nay hắn tự chui đầu vào lưới. Chúng ta hãy trị tội hắn ngay tại đây, để làm gương cho kẻ khác. Độc Long, cậu to gan thật. Chuyện năm đó còn có ẩn tình, chưa được làm sáng tỏ mà cậu đã vội kết luận. Sao vậy? Chức trưởng lão thần điện này cậu ngồi chán rồi sao? Điện chủ, là tôi Đường Đột, nhưng hắn là thống lĩnh ba quân, sao có thể tùy tiện bỏ trốn? Chỉ riêng tội danh này thôi, chẳng lẽ còn chưa đủ để hắn lấy sự ra đi tạ tội sao? Độc Long, cậu nói chuyện có phải quá ngông cuồng rồi không? Đừng quên 20 năm trước, Hoa Hạ bị kẻ thù xâm lược, tôi thân chinh ra trận. Chính hắn một mình một ngựa xuyên qua vạn quân địch, cứu tôi xuống ngựa. Không có hắn thì không có tôi ngày hôm nay. Người như vậy sao có thể khinh suất bỏ trốn? Ngược lại, cậu với tư cách là trưởng lão thần điện, không làm gương, lại ở đây làm càn. Cậu còn không mau câm miệng cho tôi. Khoan đã, rõ ràng tôi mới là Long Vương, hắn chỉ là một tội thần. Dựa vào cái gì mà công tội bù trừ, còn có thể làm Long Vương? Kim Long vệ, bắt lấy hắn. Tôi không phục. Chú, rõ ràng tôi mới là cháu ruột của chú. Cho dù hắn từng cứu chú, đó cũng là chuyện quá khứ rồi. Chú thực sự muốn nhường vị trí Long Vương cho một kẻ ngoại tộc sao? Thanh Long, cậu càng lúc càng không ra gì rồi. Mấy năm nay tuy tôi vân du hải ngoại, không màng chính sự, nhưng chuyện của cậu tôi cũng có nghe phong phanh. Viên thuốc diên niên ích thọ đó là do cậu làm ra phải không? Nói thật cho cậu biết, chuyện hôm nay dù không xảy ra, cuối cùng cậu cũng phải trả giá cho nó. Cha, giúp con với cha. Viên thuốc diên niên ích thọ đó, câm miệng. Đây là con gái đã thất lạc 15 năm của tôi. Cô bé này nhìn rất giống phu nhân của anh. Hèn gì tôi nhìn quen mắt đến thế. Hôm nay Long Vương trở về, tìm lại được con gái yêu, đúng là song hỷ lâm môn. 3 ngày sau, tôi sẽ bày tiệc lớn tại Tử Long Hành Cung để đón tiếp hai cha con họ. Đa tạ điện chủ. Con gái anh thể chất yếu ớt, anh nhớ đưa con bé về tẩm bổ cho tốt. Còn về thằng nhóc Thanh Long này, tôi nhất định sẽ xử lý công bằng, trả lại cho anh một công đạo. Điện chủ, Thanh Long tuy có lỗi, nhưng nó từng chinh chiến xa trường, có công lấy mạng địch. Xin anh hãy nương tay. Dù sao cái gì, chính vì nó là cháu ruột của tôi càng phải nghiêm trị không tha. Còn về cái gọi là công lao hộ quốc của nó, thử hỏi tướng sĩ nào của Hoa Hạ mà không từng đổ máu nơi xa trường, bảo vệ đất nước. Ngược lại, con trai cậu, cháu ruột của tôi lại kiêu ngạo hống hách, biết luật vẫn phạm luật, thậm chí coi mạng người như cỏ rác. Hành vi đê hèn như thế, nếu tôi còn dung túng,
thì làm sao đối diện với muôn dân Hoa Hạ. Nhưng mà tôi đã quyết định rồi. Cậu không cần nói nhiều. Người đâu? Tống Thanh Long vào Thiên Lao. Ngày mai xét xử. Trong thời gian này, không cho phép bất cứ ai tiếp cận dưới bất kỳ hình thức nào. Cha cứu con. Cứu con với. Ngọc bội của tôi đâu rồi? Cô Trình, cô đang tìm cái này sao? Đúng vậy, đây là thứ rất quan trọng với tôi. Tôi thấy nó ở dưới đất, nên đã nhặt lên giúp cô đấy. Cảm ơn cô, không có gì. Tá Đằng đại nhân, nhiệm vụ đã hoàn thành. 15 năm trước, Long Vương Trình Long phụng mệnh tôi xuất chinh dẹp loạn ngoại bang. Trên đường đi, gặp phải tập kích, khiến cho vợ mất, con cái ly tán. May nhờ trời thương. 15 năm sau là ngày hôm nay, để cha con họ được đoàn tụ lần nữa. Lòng tôi rất vui mừng, đặc biệt tổ chức buổi tiệc đón tiếp này. Chúc mừng cha con họ đoàn tụ. Nào, mời Long Vương và ái nữ Trình Hiểu Đình của anh ấy. Tham kiến điện chủ. Không cần đa lễ. Đa tạ điện chủ. Hôm nay là ngày tốt. Tôi nhân cơ hội này tuyên bố một chuyện quan trọng, cũng coi như xong hỉ lâm môn vậy. The film was translated and narrated by M Media. Long Vương vì Hoa Hạ ta mà xả thân quên mình, lập nên chiến công hiển hách. Vì thế mà nhà tan cửa nát, vợ chồng ly tán. Hôm nay, cha con họ đoàn tụ. Tôi sẽ ban long phủ này giao cho Long Vương, giúp hắn hiệu lệnh ba quân, bảo vệ sự thái bình cho Hoa Hạ. Thần, điện chủ, xin anh hãy suy xét kỹ. Long phủ này đối với Hoa Hạ vô cùng quan trọng. Chuyện trước kia vẫn chưa có kết luận. Nếu lúc này giao cho Trình Long, lỡ như sau này hắn câm miệng. Độc Long, cậu thật sự nghĩ rằng vượt ngục là có thể khiến Thanh Long thoát tội sao? Tôi sở dĩ chưa truy cứu chỉ là không muốn phá hỏng niềm vui hôm nay. Nếu cậu vẫn còn u mê không tỉnh thì đừng trách tôi không niệm tình anh em. Được, anh là điện chủ, anh quyết định là được. Long phủ này đã đợi 15 năm rồi. Hôm nay coi như vật quy nguyên chủ. Thần nhất định sẽ vì cương thổ Hoa Hạ vào sinh ra tử, không từ nan. Mà tướng nguyện thế mất cũng theo Long Vương, vì sự an ninh của Hoa Hạ cống hiến chút sức lực mọn. Có thần ở đây, Hoa Hạ vĩnh viễn bình an.
Điện chủ, Trình Long này đạo mạo ngang tàng, chứa chấp lòng dạ hiểm độc, đáng lấy mạng. Độc Long, anh là trưởng lão thần điện, ăn nói thì phải có căn cứ. Căn cứ? Đây chính là căn cứ. Long phủ này là do điện chủ đích thân ban tặng. Nếu không phục, cứ việc lên đây mà chiến. Trình Long, đây là Tử Long hành cung. Anh ngay trước mặt điện chủ mà muốn động thủ sao? Anh đặt điện chủ vào đâu hả? The film was translated Đủ rồi. and narrated by M Media. Buổi tiệc đón tiếp hôm nay, tôi không muốn mất hứng. Độc Long, nếu cậu không muốn tham dự thì cút ngay về Ngự Long Sơn Trang cho tôi. Điện chủ, tôi đây là vì tương lai của Hoa Hạ. Anh đừng để tên tiểu nhân Trình Long này lừa dối. Vậy sao? Vậy cậu nói cho tôi nghe xem, hắn lừa tôi thế nào? Cô gái này căn bản không phải con gái hắn. Độc Long, anh lại đang giở trò gì? Nhiều dấu hiệu cho thấy Hiểu Đình chính là con gái tôi. Nói xuông không bằng chứng. Nốt ruồi đỏ sau tai nó, cùng với ngọc bội mà cha nuôi nó để lại trước khi mất, và khuôn mặt giống hệt vợ tôi. Chừng đó vẫn chưa đủ chứng minh sao? Vậy sao? Thế còn nó thì sao? Hiểu Đình, tham kiến điện chủ đại nhân. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Còn thế nào nữa? Tôi thấy hắn tìm một đứa con gái giả, mượn danh nghĩa nhận con để tranh giành binh quyền. Bớt nói sằng nói bậy ở đây đi. Nếu tôi nói sằng nói bậy, vậy nó là ai? Con gái anh đã được tôi cứu từ 15 năm trước. Để đảm bảo an toàn cho nó, tôi đã nhận nó làm con gái nuôi, nuôi nấng nó ở nơi biên cương, chỉ chờ ngày nhận lại anh. Nhưng hôm nay anh lại nói người này mới là con gái anh. Trình Long, nếu anh không ôm lòng dạ xấu xa, vậy thì là gì? Cha quên con rồi sao? Quên cả mẹ nữa rồi sao? Chẳng phải chúng ta đã từng hứa gia đình ba người sẽ mãi mãi hạnh phúc hay sao? Nhưng bây giờ không, chuyện này không thể nào. Cha từng nói con mới là con gái của cha mà. Không thể nào. Đúng như Trình Long đã nói, ngoại hình và nốt ruồi đỏ sau tai đều có thể làm giả. Chỉ có một thứ là không thể làm giả, đó chính là ngọc bội hình rồng. Nếu cô là thật, vậy cô hãy lấy ngọc bội hình rồng ra để điện chủ phân định thật giả. Được thôi. Chẳng phải chỉ là ngọc bội thôi sao? Mọi người cứ việc kiểm chứng. Sao ngọc lại vỡ rồi? Quả nhiên không nằm ngoài dự đoán của tôi. Người này chính là giả. Cha nhất định phải tin con. Ngọc bội của con là thật. Nó là thứ con đeo từ nhỏ đến lớn. Sao có thể vừa chạm vào đã vỡ được chứ? Yên tâm đi, The film was translated cha tin con. and narrated by M Media. Trình Long, anh còn gì để giải thích nữa? Ngọc bội này lại là pháp khí hộ thân do điện chủ ban tặng cho anh.
Giờ nói vỡ là vỡ. Chắc chắn là hàng giả. Anh dám lừa dối điện chủ, tội đáng mất mạng. Thật giả của ngọc bội, tại Đại điển Long Vương, tôi đã sớm tận mắt chứng kiến rồi. Anh nói nó là giả. Vậy anh hãy lấy cái thật ra đây. Còn nói, nó mới là con gái tôi. Anh có bằng chứng gì? Bằng chứng tất nhiên tôi có. Chỉ cần tôi lấy ra, anh phải giao ra binh quyền trong tay. Được, tôi đồng ý với anh. Nhưng nếu anh không lấy ra được thì sao? Nếu tôi không lấy ra được chức vụ trưởng lão thần điện này, tôi xin tự rời khỏi. Quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Cái này của tôi mới là đồ thật. Sao có thể như vậy được? Hình dáng giống nhau đã đành, đến cả ngọc bội này cũng giống hệt nhau. Cha, con đã đợi cha 15 năm, cũng tìm cha 15 năm. Tại sao cha lại không tin con? Đều là do kẻ mạo danh này chiếm tổ chim khách, nên mới khiến cha không tin con. Tôi chỉ dựa vào một miếng ngọc bội vẫn chưa chứng minh được gì đâu. Cha, đừng để vẻ ngoài đáng thương đó của nó lừa gạt. Con mới là con gái của cha. Nó phí công phí sức tiếp cận như vậy, chắc chắn là có mục đích khác. Cha phải tin con. Không thể nào, là cô đang nói dối. Tôi mới là con gái ruột của cha. Ngoài ngọc bội ra, sau tay tôi còn có nốt ruồi đỏ giống hệt mẹ. Nốt ruồi đỏ, chẳng lẽ tôi không có sao? The film was translated and narrated by M Media. Nốt ruồi đỏ của cô chắc chắn là giả. Làm việc xấu nên chột dạ sao? Đối lý rồi nên cuống lên sao? Còn tôi đây, ngoài nốt ruồi đỏ chứng minh thân phận này ra, còn có một bằng chứng quan trọng hơn nữa. Đó chính là miếng ngọc bội hình rồng kia. Nó có sức thuyết phục hơn hẳn miếng ngọc vỡ của cô đấy. Cho nên, Trình Hiểu Đình, cô chỉ là đồ giả mạo mà thôi. Không thể nào. Miếng ngọc bội này là cha nuôi đích thân trao cho tôi. Tôi luôn mang theo bên mình. Sao có thể là giả được chứ? Nhất định là cô. Nhất định là cô đã giở trò sau lưng, đánh cháo ngọc bội của tôi. Trả lại ngọc bội cho tôi. Trả lại cho tôi. Tự mình nói dối bị vạch trần, nên giờ lại giở trò chó cùng rứt dậu sao? Trình Hiểu Đình, tôi thấy cô đúng là điên vì tiền rồi. Tôi không có. Không có. Cô không có. Vậy tại sao lại đi karaoke để ăn uống, trò chuyện rồi ngủ cùng đàn ông hả? Chẳng qua cũng chỉ là một con đàn bà hám tiền. Còn giả vờ thanh cao cái gì chứ? Tôi đủ rồi. Ai là con gái tôi tự biết rõ trong lòng. Cha, cha tỉnh táo lại đi. Cô ta chẳng qua chỉ là một con nhỏ nhà quê tham vinh hoa phú quý thôi. Những năm qua, nếu không phải vì cô ta ngăn cản, hai người chúng ta có thể đợi đến tận bây giờ mới nhận nhau sao? Hiểu Đình, đừng khóc nữa. Cha tin con. Trình Long, tôi thấy anh đúng là già rồi nên mắt mờ đầu óc lú lẫn, thà tin một con nhỏ tiện nhân này, chứ không chịu tin con gái ruột của chính mình. Tôi thấy anh chính là muốn chiếm đoạt binh quyền. Cha, chẳng lẽ vì tư lợi cá nhân mà cha đến cả con cũng không nhận sao? Chỉ dựa vào một miếng ngọc bội thì không chứng minh được gì cả. Muốn biết ai là con gái tôi, chỉ cần kiểm tra là biết ngay. Lúc trước khi tôi xác định thân phận của Hiểu Đình, đã bảo Huyền Điểu làm cho con bé một bản xét nghiệm huyết thống.
The film was Cho nên muốn biết translated con bé and có phải con gái tôi hay không? narrated in media. Lấy bản báo cáo giám định ra, chẳng phải là rõ 10 rồi sao? Long Vương đại nhân, quả nhiên là anh hùng đồng quan điểm. Trước đó, tôi cũng đã đặc biệt chuẩn bị cho con gái nuôi của mình, cũng chính là con gái ruột của anh, một bản xét nghiệm huyết thống. Mang lên đây. Điện chủ đại nhân, báo cáo giám định huyết thống ở đây. Xin mời ông xem qua. Báo cáo giám định huyết thống. Cũng xin điện chủ đại nhân làm chứng cho. Nếu kẻ nào dám gian lận, tất sẽ khép vào tội khi quân, lăng trì xử tử. Điều này là đương nhiên. Là điện chủ thần điện, tôi nhất định sẽ giữ vững thái độ công bằng công chính để xử lý việc này. Cho dù đó là anh em ruột thịt của tôi cũng sẽ không thiên vị làm trái pháp luật. Xin điện chủ đại nhân yên tâm. Đừng nói là tôi, ngay cả lão Long Vương cũng nên đối xử bình đẳng. Nếu như thực sự vu khống anh ấy, lão phu cũng sẽ đòi lại công bằng cho anh ấy. Nếu đã vậy thì lấy ngọc bội này làm chứng. Nếu tôi thực sự là con gái của Long Vương, thì cô ta phải bị xử tử ngay tại chỗ, để răn đe kẻ khác. Được thôi, vàng thật không sợ lửa. Tôi đồng ý với cô. Có quan hệ huyết thống. Điện chủ, khả năng cô gái tên Trình Hiểu Đình này không phải là con gái ruột, chỉ có 0,01%. Sao có thể như vậy? Chẳng lẽ con bé thực sự là con gái tôi? Không, điều này không thể nào. Sao cô có thể là con gái của cha tôi chứ? Bản báo cáo của tôi đâu? Tôi phải xem thử của tôi. Đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Giờ sự thật đã bày ra trước mắt. Cô đã phạm tội khi quân. Vậy thì cô đi mất mạng đi. Cô vẫn chưa xem bản báo cáo của tôi. Dựa vào đâu mà cô nói tôi là giả? Còn dám ngụy biện? Ai cũng biết Long Vương chỉ có một người con gái, chính là người hiện tại đây. Còn cô chỉ là một kẻ giả mạo không thể giả hơn. Người đâu? Bắt lấy người phụ nữ dám lừa gạt điện chủ này cho tôi. Khoan đã nói là công bằng công chính, tại sao không mang cả bản báo cáo huyết thống của cô ta ra đây luôn đi? Điện chủ đại nhân, để đảm bảo công bằng, ông Chi Bằng cũng xem thử một bản báo cáo khác trong tay tôi đây. Ý này là sao? Khi tôi tuân lệnh của trưởng lão thần điện đi lấy báo cáo, đã phát hiện ra báo cáo của Trình Hiểu Đình và mang về cùng luôn. Kính xin đại nhân xem qua. Nếu đã vậy thì hãy đọc kết quả của bản báo cáo này trước mặt mọi người đi. Tuân lệnh. Cô Trình Hiểu Đình này với ông Trình Long có 99% khả năng không phải là quan hệ ruột thịt. Sao lại như vậy? Hàng giả mãi là hàng giả. Dù có kiểm tra 1 vạn lần cũng không thay đổi được sự thật này. Trình Long, giờ thì anh không còn gì để nói chứ? Anh muốn dùng hàng giả này để mạo nhận là hàng thật, đó chẳng phải là tội khi quân thì là gì? Bản báo cáo giám định này là do người của anh dâng lên, rất khó để đảm bảo tính xác thực. Cho nên, để đảm bảo an toàn, tôi yêu cầu làm lại xét nghiệm huyết thống một lần nữa. Anh tưởng anh là Long Vương thì muốn làm gì thì làm sao? Giờ nhân chứng vật chứng đều đủ cả, anh còn gì để ngụy biện nữa? Điện chủ đại nhân, xét nghiệm huyết thống đã rõ ràng, người phụ nữ này chắc chắn là giả mạo. Nếu không trị tội thì uy nghiêm của anh còn đâu nữa? Người phụ nữ như cô ta tâm cơ thâm sâu, cố ý giả mạo thân phận
tiếp cận Long Vương Hoa Hạ. Chuyện này đằng sau chắc chắn là có âm mưu mờ ám gì đó. Nếu để nó đạt được mục đích, sự an nguy của cả Hoa Hạ sẽ tan thành mây khói. Long Vương, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Còn phải hỏi sao? Nhìn hắn thiên vị người đàn bà này như vậy, chắc chắn là muốn dùng khổ nhục kế để đoạt lấy binh quyền. Trước kia, tôi từng nghĩ cha cũng chính là Long Vương đại nhân, là một vị anh hùng được vạn người kính ngưỡng. Nhưng sau nhiều năm mòn mỏi tìm kiếm, giờ tôi mới nhận ra, ông ta chỉ là một kẻ tiểu nhân hèn hạ, coi trọng quyền lực, cấm cô nhục mạ cha tôi. Đến bước đường cùng rồi mà vẫn còn cứng miệng. Cô có tin không? Nếu cô còn nói thêm một câu thừa thãi nào nữa, tôi sẽ cho cô mất không có chỗ chôn. Tôi không quan tâm các người đã dùng mưu kế hèn hạ gì để vu khống cha con tôi, nhưng tôi đã đợi cha 15 năm. Hôm nay dù các người có bắt tôi mất mạng, tôi cũng phải ở bên cha. Được thôi, vậy hôm nay tôi sẽ thành toàn cho cô. Một kẻ mạo danh, mất không có gì đáng tiếc. Còn anh, Long Vương đại nhân, anh khi quân phạm thượng còn muốn đoạt lấy binh quyền Hoa Hạ của chúng ta. Hành vi như vậy thật khiến người ta kinh hãi. Hôm nay tôi thay trời hành đạo, bắt gọn cả lũ các người. Người đâu? Bắt lấy kẻ loạn thần tặc tử này cho tôi. Trưởng lão thần điện, cậu muốn tạo phản sao? Điện chủ đại nhân, tôi cũng là vì Hoa Hạ mà thôi. Anh quanh năm vân du hải ngoại. Nếu hôm nay không bắt lấy kẻ loạn thần tặc tử này, sau này anh làm sao quản lý được Hoa Hạ? Binh phù đang nằm trong tay tôi, ai dám động thủ? Thật nực cười. Cho dù binh phù nằm trong tay anh thì đã sao? Tôi thống lĩnh ba quân nhiều năm, họ vẫn phải nghe lệnh tôi. Bắt lấy, có trọng thưởng. Con gái, không sao chứ? Con không sao. Quả nhiên là giả mạo. Nói, cô đã tính toán kỹ lưỡng để mạo danh con gái tôi. Rốt cuộc là muốn gì? Tôi muốn gì sao? Lát nữa anh sẽ biết. Cô bỏ độc vào ngọc bội. Cô... Cha! Cha ơi! Cha thế nào rồi? Con muốn lấy mạng tôi. Nằm mơ đi. Loại độc này, thiên hạ chỉ có tôi giải được. Trình Long, cứ đợi Diêm Vương đến lấy cái mạng chó của anh đi. Không phải ông muốn tôi mất mạng sao? Chỉ cần ông cứu cha tôi, mạng của tôi xin dâng cho ông. Con gái, đừng cầu xin hắn. Cầu xin tôi đi. Hiện tại ba quân hoàn toàn nghe lệnh tôi. Ngay cả thần điện cũng nằm trong tầm kiểm soát của tôi. Cô có tư cách gì mà đàm phán với tôi? Ai nói thần điện nằm trong tầm kiểm soát của cậu? Kim Ngô Vệ, Thánh Thiên, chúng ta vốn là anh em ruột thịt, nhưng tôi không muốn anh em tương tàn với anh. Anh đã muốn che chở cho Trình Long, vậy từ nay về sau anh và tôi không còn liên quan gì nữa. Sau này chúng ta dựa vào thực lực mà phân chia thiên hạ. Rút. Anh đừng đi. Cha! Cha ơi! Cha! Mau gọi bác sĩ. Bác sĩ! Cha tôi rốt cuộc bị làm sao vậy? Đây là kỳ độc trong thiên hạ, đánh thẳng vào tâm mạch. Mặc dù tôi tạm thời dùng thuốc phong tỏa lại, nhưng chưa thể giải quyết tận gốc vấn đề. Kế sách hiện giờ vẫn là phải nhanh chóng lấy được thuốc giải. Cảm ơn bác sĩ. Độc long hạ độc.
Chẳng phải là muốn dùng máu của con để luyện thành thuốc trường sinh sao? Vậy giờ con đi tìm hắn, cùng lắm thì lấy mạng đổi mạng. Hiểu Đinh, con đừng kích động. Độc của cha con, tôi sẽ nghĩ cách. Không kịp nữa rồi. 15 năm rồi, con cuối cùng đã đợi được một người cha yêu thương con. Nhưng tạo hóa trêu ngươi, con không muốn ông ấy cứ thế mà rời đi. Con là con gái duy nhất của Long Vương. Nếu con làm thế, đợi khi anh ấy tỉnh lại, tôi biết ăn nói thế nào với anh ấy đây. Điện chủ đại nhân, con biết người đã cố gắng hết sức rồi. Ông ấy không chỉ là cha ruột của con, ông ấy còn là Long Vương của toàn Hoa Hạ. Con không thể mất ông ấy, Hoa Hạ lại càng không thể. Hiểu Đinh. Tôn giả, người ông đợi đã đến rồi. Thật không ngờ, có một ngày có thể gặp cô ở đây. Hay lắm. Như ông mong muốn, tôi có thể đưa mạng cho ông. Nhưng với điều kiện, ông nhất định phải cứu cha tôi. Vì cha tôi cái gì cũng có thể hy sinh. Nhớ lúc trước, cô thà mất mạng không chịu khuất phục, nhưng giờ lại tự mình dâng tận cửa. Trình Hiểu Đinh, cô buồn cười thật đấy. Tôi đã đến rồi, thì mặc các người xử lý. Nhưng các người phải đưa thuốc giải cho tôi trước. Cũng có khí phách đấy. Tuy nhiên, cô không có tư cách đàm phán với tôi. Vậy các người muốn làm gì? Vốn dĩ, tôi muốn con trai tôi chơi đùa một chút. Nhưng vì nghiệp lớn của tôi, tạm thời tha cho cô. Nhưng cũng sẽ không để cô dễ chịu đâu. Nhưng trước khi đến đây, tôi đã giấu thuốc độc trong răng rồi. Nếu các người không chịu giao thuốc giải ra, tôi không thấy cha tỉnh lại, thì tôi sẽ uống thuốc độc tự kết liễu để các người công cốc. Thú vị đấy. Yên tâm đi, tôi đã lệnh cho người đưa thuốc cho cha cô rồi. Hiểu Đinh, cha con đã uống thuốc giải rồi, giờ đang dần tỉnh lại. Con vẫn là mau. Cô nghe thấy rồi chứ? Cha phải sống thật tốt. Hoa Hạ cuối cùng đã rơi vào tay tôi rồi. Con gái Long Vương, anh cuối cùng cũng tỉnh lại rồi. Điện chủ đại nhân, độc của tôi, tại sao độc của tôi lại được giải rồi? Hiểu Đinh, nó vì muốn cứu anh nên đã đi tìm Độc Long. Bây giờ là con gái của tôi, Độc Long kẻ khốn kiếp đó. Tôi phải lấy mạng hắn. Anh hãy bình tĩnh trước đã. Tuy rằng Hiểu Đinh đang nằm trong tay Độc Long, nhưng chúng muốn luyện chế trường sinh hoàn, nên trong chốc lát chúng sẽ không lấy mạng con bé đâu. Giờ phải làm sao đây? Độc Long vô cùng nham hiểm xảo quyệt. Hiểu Đinh, không biết con bé sẽ phải chịu đựng những gì nữa. Không được, tôi phải đi lấy mạng hắn ngay bây giờ. Long Vương, anh tìm Độc Long tính sổ lúc này chẳng khác nào tự nộp mạng. Hiểu Đinh vì anh mà chấp nhận hiểm nguy. Chẳng lẽ anh muốn phụ lại tâm nguyện của con bé sao? Con gái tội nghiệp của tôi. Con bé đã rời xa tôi 15 năm rồi. Tôi vất vả lắm mới tìm thấy con bé. Bây giờ chẳng lẽ lại phải trơ mắt nhìn con bé chịu khổ sao? Anh bảo tôi bình tĩnh thế nào đây? Kế sách bây giờ
Muốn cứu Hiểu Đình, chỉ có thể lấy mạng cả hai cha con Đập Long, tiêu diệt cùng lúc, mới có thể trừ hậu họa. Con gái tội nghiệp của cha, cha nhất định sẽ thay con lấy mạng kẻ thù, khiến hai cha con Độc Long mất không toàn thây. Anh đừng vội. 15 năm trước, tôi đã nhận ra Độc Long cậy quân Đông mà làm càn, lại có lòng tạo phản, nên tôi luôn phái người âm thầm điều tra. Bây giờ tôi chỉ muốn biết hắn đang ở đâu. Lý do hắn hao tâm tổn trí, muốn máu của Hiểu Đình, chính là để luyện chế Trường Sinh Hoàn, vừa để lấy lòng tộc Anh Hoa, vừa có thể hoàn toàn khống chế những kẻ quyền quý ở Hoa Hạ. Vậy giờ chúng ta phải làm sao? Ngoài những việc này, Độc Long còn có một nhà máy ngầm. Ở bên trong nuôi nhốt hàng vạn tên lính đánh thuê có năng lực đặc biệt. Đặc điểm duy nhất của chúng chính là có hình xăm tia chớp. Hình xăm tia chớp, đó chẳng phải là đám người đã truy sát tôi năm đó sao? Yên là không sai. Cho nên việc cấp bách hiện nay là phải đánh vào căn cơ của hắn, vạch trần bộ mặt xấu xa của hắn ra thiên hạ. Được, khá lắm Độc Long. Lấy mạng vợ tôi, hại con gái tôi nhất định bắt anh phải trả giá bằng máu. Đứng lại đó. Tên nhà quê ở đâu tới thế này? Biết điều thì cút ngay. Đầu mắt chó coi thường người khác. Cút đi. Mặt lạ hoắc nhỉ. Lần đầu tới đây sao? Ở chỗ tôi không có tiền thì đừng hòng làm được gì. Còn những thứ này thì sao? Thật xin lỗi, mắt mù không nhận ra Thái Sơn. Mấy trò này tôi đã chơi chán từ lâu rồi. Không còn trò nào kích thích hơn sao? Chỉ cần tiền tới nơi, ông muốn kích thích thế nào tôi cũng chịu. Tiền thì tôi không thiếu. Thẻ đen chí tôn. Có tiền chưa chắc đã là vạn năng. Lão đại của chúng tôi không phải muốn gặp là gặp. Vậy thì vẫn là có thể gặp. Vậy phải xem ông có gan hay không. Vị ông chủ này, ông hãy suy nghĩ cho kỹ. Cho chúng tôi chơi là trò cò quay. Khẩu súng này có 6 ổ đạn, bên trong chỉ có 1 viên đạn. Sau 3 hiệp mà ông vẫn còn sống thì sẽ được gặp lão đại của chúng tôi. Súng cho ông rồi đó. Xem ông có dám đánh cược không. Chẳng qua cũng chỉ là một mạng người. Dù sao tôi cũng đã mất mạng một lần rồi. Có gì mà không dám. Ông chủ thật có khí phách. Có quay. Thú vị đây. Tôi nhớ lần trước kẻ chơi trò này cọ trên mộ chắc cũng cao 2 mét rồi nhỉ. Lão đại, trò cò quay có gì hay đâu chứ. Chi bằng sự kích thích của đàn ông đâu chỉ có mỗi đàn bà. Cô không hiểu đâu. Tôi phải xem rốt cuộc là kẻ nào mà đến cả trò cò quay cũng dám chơi. Anh chính là Hắc Nhện, chính là tôi. Nhưng điều làm tôi thắc mắc là có chuyện gì đáng để anh phải đánh cược cả mạng sống ở đây?
Anh là ai? Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là tôi muốn biết đám người kia đang ở đâu. Sự tồn tại của đội quân tia chớp, người thường căn bản không hề hay biết. Lai lịch của kẻ này e là không đơn giản chút nào. Đã là ván cược thì mọi người có mặt ở đây đều là nhân chứng. Giữa chừng bỏ đi e là không hay cho lắm. Anh nói vậy, chẳng lẽ là tôi sợ anh sao? Như vậy chẳng phải làm mất mặt tôi rồi sao? Vậy thì tới đi. Cò quay không dựa vào gan dạ, mà là dựa vào vận may. Không biết vận may của vị ông chủ này thế nào nhỉ? Vận may tốt hay không, thử qua sẽ biết ngay thôi. Tính tình tôi khá nóng này, không chờ lâu được đâu. 2 hiệp định thắng bại. Liễu Diễm, cô cũng là tay chơi sòng bạc lão luyện rồi. Nếu khách bắt đầu cuộc chơi, chúng ta là chủ nhà tuyệt đối không thể nhận thua. Cô yên tâm, lần này nếu vận may không tốt, cô đã theo tôi bao nhiêu năm nay, hậu sự của cô và gia đình cô tôi sẽ đích thân lo liệu. Đa tạ Hắc gia. Liễu Diễm tôi chưa bao giờ cược với kẻ vô danh tiểu tốt. Xin hỏi ông chủ quý danh là gì? Cô có thể gọi tôi là Trình Long. Sao cái tên này nghe quen quen nhỉ? Được. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra vận may của tôi tốt hơn một chút. Tiếp theo xem ai tốt hơn. Người anh em, tôi thấy anh tuổi cũng không còn trẻ. Trên có già dưới có trẻ. Cần gì phải vì một ván cược mà vứt bỏ mạng sống chứ? Chi bằng anh nhận thua với tôi có thể cân nhắc tha cho anh. Làm kẻ đào ngũ trên chiến trường là nhục nhã nhất. Trình Long tôi cả đời này chưa bao giờ biết lùi bước. Được, đã muốn mất mạng, vậy tôi sẽ thành toàn cho anh. Phát súng cuối cùng bắt đầu. Đợi đã. 100 tỷ tệ. Kết thúc ván cược này. Tôi cứ ngỡ một kẻ vô danh tiểu tốt, sao có thể biết được vị trí nhà máy ngầm của tôi chứ? Hóa ra là có cao nhân chỉ điểm. Cao nhân? Thân phận của tôi trước mặt người đó chẳng đáng để nhắc tới. Quả nhiên không sai. Thân phận kẻ này không đơn giản. Tôi là ai không quan trọng. Tôi đến đây chỉ muốn trừ khử thế lực ngầm của Độc Long, báo mối thù huyết hải thâm cừu cho vợ con tôi. Mối thù của vợ con lại còn liên quan đến đội quân tia chớp. Chẳng lẽ người trước mặt này là Long Vương đại nhân? Các người muốn làm gì? Có mục đích gì? Chẳng liên quan gì tới tôi. Chỉ là ván cược này đã bắt đầu rồi thì tuyệt đối không có lý do gì để dừng lại. Huyền Điểu, cô muốn bỏ ra 100 tỷ tệ này, nhưng Hắc Nhện tôi chưa chắc đã muốn nhận. Ông Trình Long tôi nói là làm. Phát súng này tôi vẫn chịu được. Long Vương, như ông mong muốn. Ván cược tiếp tục. Xem ra vận may của tôi tốt hơn cô một chút. Thật là tốt quá. Không ngờ cả đời này tôi lại có thể tận mắt nhìn thấy có người thắng cò quay trong sòng bạc của tôi. Liễu Diễm, cô yên tâm. Cô đã theo tôi bao nhiêu năm nay rồi. Tôi nói là làm. Yên là sao? Chủ thượng của tôi mang lòng từ bi, không muốn làm hại người vô tội. Hắc Nhện, tôi biết những năm qua
Ông đều làm việc cho Độc Long. Nếu ông còn chút lương tri thì nên cho tôi biết nơi ẩn náu của đội quân tia chớp. Những năm qua tôi làm việc cho Độc Long cũng là vì bất đắc dĩ. Hắn khống chế tính mạng của cả gia đình tôi. Các người muốn khống chế đội quân tia chớp, trừ khi nếu anh có thể giúp tôi trừ khử Độc Long, thì đối với gia đình anh, tôi sao có thể khoanh tay đứng nhìn. Thật sao? Tất nhiên rồi. Đây là Long Vương đại nhân của Hoa Hạ, lời nói nặng tựa ngàn vàng. Vậy thì tốt quá rồi. Những năm qua tôi làm việc cho Độc Long để phòng ngừa rủi ro. Thực ra tôi đã sớm âm thầm nắm giữ đội quân tia chớp, nhưng trước mắt bây giờ, điều quan trọng nhất là nghiên cứu trường sinh hoàn. Trường sinh hoàn. Không sai. Họ vì nghiên cứu loại trường sinh hoàn này đã bắt một cô gái, dùng linh huyết của cô gái này để tăng tỷ lệ thành công khi chế tạo thuốc. Cô gái, nó là con gái tôi. Nó đang ở đâu? Nó là con gái của Long Vương đại nhân. Mau nói cho tôi biết, hắn đã giấu con gái tôi ở đâu. Tôi phải đi cứu con bé. Phòng thí nghiệm trường sinh hoàn tôi cũng không biết ở đâu. Con gái tôi. Con gái của tôi. Đại nhân, phía tôn giả đưa tin tới, mời ông cùng Thanh Long đại nhân cùng nhau hộ tống trường sinh hoàn đi gặp sứ giả tộc Anh Hoa. Đúng là nhọc công tìm kiếm mà không ra, nào ngờ lại tìm thấy một cách dễ dàng. Long Vương đại nhân, tôi xuất phát ngay đây. Long Vương đại nhân, có cần thông báo cho sư phụ cùng Huyền Vũ đại nhân không? Không được bứt dây động rừng. Lần này tôi sẽ tự mình đi. Thanh Long, ngày tàn của cậu đã đến. Trình Hiểu Đình, cô cũng có ngày hôm nay sao? Nhưng tôi còn phải cảm ơn cô đấy. Nếu không phải nhờ cô thì trường sinh hoàn này đã chẳng thể nghiên cứu thành công nhanh đến vậy. Thanh Long, anh không được mất tử tế. Tôi không được mất tử tế. Cô thích lo lắng cho người khác đến thế sao? Vậy thì hãy lo cho cái người cha xui xẻo của cô, xem hắn có sống qua được ngày mai không đã. Có trường sinh hoàn này trong tay, cả Hoa Hạ này đều phải nghe lệnh tôi. Long Vương là cái thá gì chứ? Tôi muốn lấy mạng hắn còn dễ hơn lấy mạng một con kiến. Vậy thì tôi cũng muốn xem là ai mất mạng sớm hơn. Tên đầu bếp, sao ông lại ở đây? Hắc nghiệt. Hiểu Đình, cha đến rồi. Cha đến rồi. Cha, cuối cùng con cũng đợi được cha rồi. Đều là lỗi của cha. Là cha đã hại con. Không sao đâu, có thể tận mắt thấy cha vẫn còn sống. Con đã yên tâm rồi. Con gái. Long Vương đại nhân, tiểu thư chỉ là mất máu quá nhiều, tạm thời hôn mê thôi, tính mạng không có gì đáng ngại. Được, vậy thì tốt rồi. Huyền Điểu, ở đây nguy hiểm lắm. Cô hãy phái người đưa Hiểu Đình đến bên cạnh điện chủ. Độc Long, tôi sẽ đích thân xử lý hắn. Muốn chạy sao? Tôi đã đồng ý chưa? Trình Long, ông dám đánh tôi? Cha tôi nắm giữ trọng binh trong tay đấy. Ông dám động vào tôi, không sợ bị lấy mạng sao? Độc Long mưu đồ tạo phản, cấu kết với thế lực nước ngoài. Món nợ này tôi sẽ tính toán sòng phẳng với hắn. Nhưng trước đó, cậu phải khai ra cho tôi. Ông muốn làm gì? Cha tôi sẽ lấy mạng ông đấy. Nói nhảm nhiều quá. Đến lúc cho cậu im miệng rồi. Xử một nhát, thế thì quá hời cho cậu rồi. Tôi muốn để cho cậu là Độc Long tận mắt nhìn thấy cậu mất mạng như thế nào. Bắn nước cầu vinh. Độc Long, anh thật là hèn hạ vô sỉ. Trình Long, đồ chuột nhắt gan to,
Vậy mà còn dám xuất hiện trước mặt tôi. Đời tôi sống quang minh lỗi lạc, tại sao lại không dám xuất hiện ở đây? Còn anh thì sao? Bắn nước cầu vinh, coi mạng người như cỏ rác, đúng là nỗi nhục của Hoa Hạ. Thắng làm vua, thua làm giặc. Người đâu? Bắt lấy hắn cho tôi. Bắt lấy? Anh không thấy tò mò sao? Tại sao hôm nay tôi lại xuất hiện ở đây? Vào đi. Con trai, nhìn cho kỹ vào. Trình Long, anh thật độc ác, dám lấy lưỡi con trai tôi. Ai bảo anh đụng đến vợ và con gái tôi? Hôm nay tôi phải xử lý anh ra làm trăm mảnh. Cậu Trung Thôn, chúng ta đã giao ước với nhau từ trước. Cậu giúp tôi ngồi lên vị trí chủ nhân Hoa Hạ. Nếu hôm nay tôi gặp chuyện gì bất trắc, chuyện của Trường Sinh Hoàn, cậu đừng hòng nghĩ đến nữa. Trình Long, anh nghĩ động vào căn cơ của tôi là có thể trừ khử được tôi sao? Mau thả con trai tôi ra, bằng không ngày tôi ngồi lên vị trí chủ nhân Hoa Hạ cũng chính là ngày anh mất không chỗ chôn thân. Anh nghĩ tôi sẽ sợ anh chắc? Người đâu? The film was translated and narrated by M Media. Cậu Trung Thôn không chỉ là người của tập đoàn hàng đầu của tộc Anh Hoa, trong tay còn nắm giữ vô số tiền tài và đủ loại cao thủ. Anh nghĩ anh là Long Vương Hoa Hạ là có thể thoát khỏi lòng bàn tay cậu ta sao? Một tên giặc cỏ nhỏ nhoi mà cũng dám làm càn trên đất Hoa Hạ của tôi. Ăn nói hồ đồ. Mau thả người ra. Tôi tha cho ông một mạng chó. Nằm mơ. Mau thả con trai tôi ra, bằng không tôi sẽ cho anh mất không chỗ chôn thân. Nếu tôi không thả thì sao? Đậu xanh, mất mạng đi. Cậu Trung Thôn, con trai tôi vẫn còn trong tay hắn. Nếu lỡ tay làm bị thương thì việc hợp tác của chúng ta, ông tốt nhất hãy cho tôi một kết quả hài lòng. Nếu không đừng trách tôi không khách khí. Chẳng phải các người muốn Trường Sinh Hoàn sao? Tôi có. Người Hoa Hạ các người đúng là một phường như nhau. Chỉ cần ông đưa Trường Sinh Hoàn cho tôi, mọi chuyện chúng ta đều dễ nói. Cậu Trung Thôn, việc hợp tác là do chúng tôi đã bàn trước rồi. Bây giờ ý cậu là sao? Đạo lý cá lớn nuốt cá bé. Ông nên hiểu rõ hơn tôi mới phải. Cục diện hiện tại đã quá rõ ràng rồi, thế nên tôi sẵn lòng hợp tác với hắn hơn. Cậu hãy suy nghĩ cho kỹ. Hắn chỉ có Trường Sinh Hoàn, chứ không có công thức của nó. Rốt cuộc nên hợp tác với ai? Cậu hãy suy nghĩ kỹ đi. Ông, tôi còn phải giúp ông đoạt lấy vị trí chủ nhân Hoa Hạ. Nhưng nếu tôi chọn hắn, tôi chỉ cần dâng lên mạng sống của hai cha con ông là được. Ông thấy vụ làm ăn này, cái nào có lợi hơn? Độc Long, đây chính là cái giá của việc bán nước cầu vinh. Anh nghĩ anh là thứ tốt đẹp gì sao? Cuối cùng chẳng phải cũng giống nhau, đều bại dưới tay tiền bạc và quyền lực. Trên đời này không phải ai cũng giống như anh. Trường Sinh Hoàn, kẻ có tiền đều muốn trường sinh, mà không màng tới nỗi khổ của bách tính. Họ không biết rằng trên thế giới này vốn dĩ không hề có sự trường sinh thực sự. Làm gì đấy? Trình Long, anh đúng là đang tự tìm đường mất mạng. Người Hoa Hạ các người thật xảo quyệt. Cậu Trung Thôn, bây giờ ngoài tôi ra, hình như cậu chẳng còn lựa chọn nào khác. Lợi nhuận tôi 7 cậu 3. Nếu không thì khỏi bàn. Ông đang thừa nước đục thả câu đó sao? Cũng như nhau thôi. Được, tôi đồng ý với ông. Ngoài ra, cậu phải giúp tôi cứu con trai tôi ra. Ông Độc Long, anh đúng là kẻ tham lam. Lũ người Hoa Hạ các người đáng mất mạng. Sai rồi, kẻ đáng mất mạng nhất chính là kẻ bên cạnh cậu. Lừa tôi, cướp lấy cho tôi.
The film was Mau lên. translated Đừng để nó nuốt and xuống. narrated by M Media. Con trai, mở bụng nó ra. Nhanh lên. Kẻ nào phạm đến hoa hạ tôi, dù xa đến mấy cũng tất phải chu diệt. Đây chính là cái giá anh phải trả cho những tội ác của mình. Anh hãy đợi đấy. Tôi quay lại sẽ lấy mạng anh. Ông phải mất mạng. Các người lên cho tôi. Lũ tộc Anh Hoa nhỏ bé mà lại dám vọng tưởng làm càn trên lãnh thổ quốc gia tôi. Đây chính là kết cục của các người. Tôi là thiếu tướng của tộc Anh Hoa, nắm trong tay tập đoàn tài chính lớn nhất. Nếu ông dám động đến tôi chắc chắn sẽ san bằng hoa hạ của ông. Một lũ nhãi nhép mà lại dám coi mình là cái gì đó sao? Ông phải mất mạng. Mang hắn đến cho điện chủ. Tộc Anh Hoa nhất định sẽ bị tiêu diệt. Rõ. Cha. Con gái ngoan. Cha. Con gái ngoan. Tỉnh lại rồi. Cơ thể con không sao chứ? Con không sao. Sao con lại khóc? Con chỉ là vui quá thôi. Con không ngờ mình còn có thể gặp lại cha. Con còn tưởng. Đừng ngốc nữa. Giờ an toàn rồi. Chủ nhân, đã tìm thấy Độc Long. Độc Long, anh không ngờ mình sẽ có kết cục này đúng không? Kẻ tiểu nhân đắc chí, gieo nhân nào gặt quả nấy. Năm đó anh lấy mạng vợ tôi, hại con gái tôi. 15 năm sau lại giở trò cũ. Mối thù này hôm nay tôi nhất định phải báo. Thì đã sao nào? Tôi mất cũng không còn gì hối tiếc. Chỉ vì tư lợi của bản thân, xem thường mạng người, lấy mạng kẻ vô tội. Giờ đây lại còn ra vẻ chính nghĩa. Ông không thấy nực cười sao? Tôi lấy mạng kẻ vô tội sao? Lũ thường dân đó đều đáng mất mạng. Tôi làm vậy là vì toàn bộ Hoa Hạ. Sự ra đi đã cận kề rồi, mà ông vẫn còn đầy dẫy những lời dối trá. Chỉ vì họ xuất thân thường dân mà ông có thể tùy ý trả đạp sao? Cha nuôi của tôi, người đã cần cù chăm sóc tôi suốt 15 năm, tận tụy không quản ngại khó khăn, chỉ một lòng muốn được sống tiếp. Ông ấy đã đắc tội với ai cơ chứ? Con gái. Cha, hôm nay hãy để con tự tay kết liễu kẻ thù này. Cha nuôi, hôm nay con cuối cùng đã báo thù cho cha rồi.